Trong video hôm nay, tôi sẽ hóa thân thành một thủy thủ quèn và ra khơi đối đầu với bọn cướp biển máu mặt, bọn tay sai của tên Râu Đen và trở thành một thuyền trưởng khét tiếng. Và chế độ mà tôi sẽ chơi là khó nhất, chỉ số bên dưới thì tôi không biết nó là cái gì cả, cho nên tôi sẽ để mặc định hết nha. Làm sao để tôi có thể làm được điều đó? Thì ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Ban đầu thì tôi vẫn là một thuyền trưởng, nhưng đang trong cơn say ke thì có nghe tiếng phang nhau ở phía trên, không hiểu chuyện gì đang xảy ra, nhưng đầu của tôi thì nó đau vãi, ở sau gáy còn bị sưng một cục nữa chứ. Hình như là trước đó có một cuộc chiến gì đó, nhưng mà tôi lại không nhớ rõ. Cửa nẻo của khoang tàu thì hỏng hết rồi, phải dùng kiếm phá ra thì mới đi được. Và đây là ông bác sĩ của tàu, ông này thì mới được nhận lên tàu thôi. Ông ấy tên là Galen. Hiện tại tàu của chúng ta đang bị bọn cướp biển Râu Đen nó đánh chiếm, thủy thủ ở trên tàu đều bị bọn chúng giết rồi, chỉ còn vài người đang cố gắng chiến đấu thôi. Ông bác sĩ có đưa cho tôi một cái cốc cà phê để uống cho nó tỉnh táo, rồi xách kiếm lên trên bong tàu để dẹp loạn. Vừa mới phá được cái lối ra thì có thằng cướp chạy ra đấu kiếm. Cơ chế đấu kiếm trong game này nó khá là đơn giản, chuột phải là để đỡ, nếu đỡ chuẩn đúng lúc nó chém thì sẽ có thể hất văng đối thủ, nó gọi là parry đó. Ngoài ra có thể bấm control để né nếu như không tự tin parry. Tôi thấy nút control này có vẻ hợp lý này, nó đỡ bị ăn chém nhiều hơn là parry đó. Parry không chuẩn thôi là ăn chém vào mồm liền. Giải quyết xong phía dưới, tôi bước lên trên bong tàu và thấy có hai thằng cướp đang hí hửng vì vừa cướp được một món cổ vật gì đó. Chúng giật mình khi nhìn thấy tôi. Tôi lao đến chém hai nhát, tiễn hai thằng cướp về miền cực lạc luôn. Tôi nhặt món đồ đó lên mà không rõ nó là cái gì cả. Có thể là tôi đã quên mất một cái điều gì đó về cái món này rồi, nhưng nó lại cuốn hút đến mê người. Bất ngờ từ phía sau vang lên một tiếng đạn, nó xuyên thẳng qua ngực của tôi luôn. Tôi chỉ kịp nhìn thấy một cái hình dáng to lớn, một tay cầm súng và một tay vác một cái gì đó trông như cái cột buồm vậy đó. Hắn lấy món cổ vật từ tay tôi, nhưng trước khi hắn lấy được cổ vật thì nó đã truyền vào cơ thể của tôi một thứ gì đó. Lúc tỉnh lại, tôi đã thấy mình đang nằm trên một bãi biển của một hòn đảo. Thân hình sơ xác của một thiếu nữ gầy gò ốm yếu, mà thế quái nào phát súng xuyên ngực như thế mà lại vẫn còn sống được nhỉ? Lẽ nào là do cái món cổ vật đó không nhỉ? Hay tôi là ma ta? Mà là ma hay là người thì hiện tại đang rất đói. Tôi nhặt lấy quả dừa và uống cầm hơi cho đỡ đói. Một mình trên đảo thì làm gì bây giờ? Chắc chỉ có cố gắng sống sót ở trên này, rồi chờ con tàu nào đó đi ngang qua, rồi xin lên làm cô ly thôi. Trên người tôi thì vẫn còn cây kiếm với một khẩu súng nữa, vẫn có thể dùng nó để tự vệ và kiếm ăn ở trên đảo này được. Trên đảo này tôi thấy có mấy con gà đi bộ, thế này thì không lo chết đói rồi. Bọn gà này cũng biết phản công lại đấy, vớ vẩn lại thành mồi cho nó ấy chứ. Lúc nó chết thì nó rớt ra một quả trứng và một cái đùi gà. Một con gà sao lại có chừng đó thôi nhỉ? Đúng ra ít nhất phải có hai cái đùi với cả hai cái cánh nữa chứ một con gà chỉ được một cái đùi với một quả trứng thì lại hơi ít nha. Tôi chạy dọc theo bờ biển thì gặp một con thuyền mục nát, trong đó tôi lấy được một ít càng cua và bên cạnh đó thì có một cái rương, bên trong có một cái chày giã cua và một cái đèn dầu, kèm với đó là một cái tờ di trú gì đó. Cảm ơn người đi trước rất nhiều. Hòn đảo này trông thế thôi chứ cũng còn nhiều thứ thú vị để khám phá đấy. Trong lúc đang tò mò về hòn đảo thì tôi thấy có mấy nhị sư huynh đang đi kiếm ăn. Nó hung dữ vãi đài, chưa kịp làm gì nó đã dí theo để húc rồi. Bị nó húc cho một phát tí nữa thì chết. Tôi phải chơi cái trò là vừa chạy vừa chém thì mới không bị húc thêm phát nữa. Cho đến lúc còn một nhát chém cuối cùng thì vừa đúng lúc tôi hết thể lực, thế là bị nó húc cho tung đít luôn. Trông cày vãi đài. Bằng một cách thần kỳ nào đó mà tôi lại được hồi sinh ở ngay gần đó. Lúc tôi quay lại thì con heo vẫn đang đứng chờ ở chỗ cái túi đồ của tôi. Tôi dùng cây chày giã cua lấy được lúc nãy và giã vào mồm của nó. Giã thêm một phát nữa là nó cũng đi rồi. Nó có rớt ra một cái đầu, một miếng da, một miếng thịt và một ít mỡ động vật. Thế này thì không lo chết đói rồi. Tôi nhặt mấy cành củi khô xung quanh đó và dựng một cái lều trại ở chỗ này. Lửa trại này nó giống như là để đánh dấu lãnh thổ vậy đó. Tôi đi nhặt thêm một ít đá với ít gỗ nữa để làm một cái campfire và dùng nó để nấu nướng thịt heo với trứng. Có thể làm được món heo chiên trứng, nó sẽ tăng 5 điểm máu trong 15 phút. Càng cua thì có thể nấu với rong biển, nhưng khi ăn thì nó lại không tăng cái gì cả, chắc chỉ để no thôi. Nhưng thời buổi thế này thì có ăn là được rồi. Sau khi ăn uống no nê xong, tôi bấm B và chuột trái để mở ra cái bảng công thức xây dựng. Thứ đầu tiên tôi thấy là cái món này, nó tên là Fast Travel Point. Nó dùng để dịch chuyển nhanh qua những cái nơi khác đó. Tối đa số lượng là chỉ có thể xây được 10 cái thôi. Công thức là phải có một cái chuông đồng và 20 khúc gỗ. Hồi nãy tôi có lút được bên trong cái rương kia, cũng có lấy được một cái chuông, nhưng bây giờ mà xây ra thì cũng không có điểm nào để dịch chuyển đến cả. Tính ra về sau này có cái này cũng tiện đấy, đặt ở mấy cái chỗ quan trọng là đỡ mất công phải di chuyển bằng tàu thuyền. Nó hợp lý phết. Bây giờ tôi sẽ cần phải làm một cái bàn workbench này. Nó là một cái bàn chế tạo cực kỳ quan trọng. Bên trong cái bàn này có thể chế tạo được nguyên liệu vật liệu và đặc biệt là có công cụ khai thác nữa. Bộ công cụ này làm từ gỗ và đá thôi. Nguyên liệu khá là đơn giản, chạy xung quanh nhặt một lúc là có đủ liền. Mấy món công cụ hay là vũ khí và quần áo bên trong này nó đều không có độ bền nên không có sợ bị hư hỏng đâu.
Tiếp theo là tôi cần đi nhặt một ít rong rêu biển hay là cỏ để làm chất xơ và dùng nó để làm một cái lều trại này. Cái lều này thì nó có tác dụng là set checkpoint, tức là khi tôi chết ở đâu thì nó sẽ hồi sinh lại ở chỗ cái lều này. Nếu tôi đặt nhiều cái lều này thì nó sẽ nhận ở cái điểm cuối cùng mà tôi set. Thứ này trông thế nó khá là hữu dụng đấy. Và để có thể chứa đựng được nhiều đồ hơn, ở trong cái bàn workbench này tôi có thể làm được một cái ba lô. Ba lô này thì vẫn là loại nhỏ thôi, sau này thì vẫn có thể nâng cấp được nữa. Sau khi chế tạo xong thì có thể đeo được luôn, và nó mở rộng ra được thêm 4 lô cho tôi nữa. Tuy là không nhiều nhưng vào thời điểm đầu này cũng ok rồi. Mọi thứ hiện tại cũng đã tạm ổn rồi. Tôi đang tính toán chắc là dựng luôn một căn nhà ở đây, làm hẳn luôn một cái bến tàu để sinh sống ở đây luôn. Nhìn về tình hình kiểu này chắc là tôi phải đóng một con thuyền mới để ra khơi, chứ không thể nào mà ở đây chờ chết được. Tôi chạy loanh quanh phá mấy cái mảnh thuyền đắm để lấy gỗ và đinh từ đó. Trong lúc đó tôi có gặp mấy sinh vật gì đó trông khá là giống người. Đến gần thì mới biết đó là xác sống. Khả năng do một dịch bệnh gì đó, hoặc có thể là do một thế lực đen tối nào đó nó hình thành như thế này. Và cũng có thể là lời nguyền từ biển đen. Khả năng cao là bản thân tôi cũng đã chết rồi và cũng sẽ dần biến đổi giống như họ. Nhưng tôi là một cá thể đặc biệt, nhờ có cái món cổ vật kia mà bằng một cách nào đó tôi vẫn còn sống. Vẫn còn nhiều thứ thắc mắc lắm anh em ạ. Chiến thuật đánh nhau của tôi là cứ gõ một phát rồi lùi một phát. Nó cực kỳ là an toàn và cực kỳ là hiệu quả luôn. Ok, tiếp tục đi chặt gỗ với đá nào. Gỗ thì tôi cần khá là nhiều nên phải chặt khá là nhiều cây dừa đấy. Mẹ, chặt cây còn mấy cây nó đổ vào đầu đấy chứ. May là không chết pha đó. Đó là phần gỗ. Còn đá thì đơn giản hơn, chỉ cần đi bổ mấy cái cục đá này thôi. Tài nguyên trên đảo này không thiếu. Và đây là căn nhà mà tôi đã xây dựng xong. Nó cũng chưa hoàn thiện 100% đâu, nhưng mà cũng đủ ở rồi. Trong nhà thì tôi mới chỉ đặt mấy cái rương để làm chỗ cất trữ đồ đạc thôi. Phía trước nhà thì có hướng ra biển, tương lai chỗ này để làm cái bến cảng đấy. Ở phía sau nhà thì tôi đặt thêm một cái fast travel để sau này đi đi về về cho nó dễ. Bên trong nhà tôi có đặt thêm một cái bàn ghế và bên cạnh là cái chỗ nấu ăn. Còn phía bên này thì có giường ngủ và vài cái bàn chế tạo nữa. Giường ngủ khả năng tương lai cũng phải tháo ra luôn đấy, vì tôi thấy con game này nó không có ngủ. Ok, nhà cửa cũng đã ổn định rồi. Bây giờ thì phải đi kiếm ăn này. Tôi đi tìm gặp mấy nhị sư huynh để kiếm ít da ít thịt. Mấy nhị sư huynh này trông thế chứ húc đầu phết đấy. Ngoài nhị sư huynh ra, tôi còn gặp mấy con gà này nữa. Màu lông của nó là xanh da trời, không biết nó là giống loài gì, nhưng mà nó dí khá là nhanh. Nhưng nó vẫn yếu hơn nhị sư huynh. Lúc đánh nhau với bọn này, tôi để ý trên đầu nó có mấy cái khiên, cứ gõ mấy cái là nó sẽ vỡ hết mấy cái khiên đó. Vỡ hết mấy cái khiên là nó sẽ bị choáng vài giây. Đó cũng là lúc để tôi có thể gõ được thêm 1-2 phát. Nhưng mà đừng gõ tham quá nhá, gõ tham quá là chết đấy. Đi sâu vào bên trong đảo, tôi gặp một vài bộ xương khô. Khả năng là họ đã chôn giấu một thứ gì đó ở đây. Chắc là nó liên quan đến cái thuyền rương ở lúc đầu tôi lấy được đấy. Tôi nghĩ chắc phải cần có xẻng thì mới đào được. Sau khi đi săn xong, tôi quay về nhà nướng một vài miếng thịt, rồi lên đường tiến sâu vào trong đảo để khám phá thêm. Đi sâu vào trong đảo một chút, tôi có gặp một cái tàn tích cổ. Bên trong đó có một đàn nhị sư huynh đang canh giữ. Vừa mới thò mặt vào là nguyên một đàn nó dí cho chạy tút quần. Đánh một lúc 4-5 con thì khó, cho nên tôi phải dụ từng con ra đánh thì nó sẽ dễ thở hơn. Sau khi dọn dẹp xong bọn heo, tôi vào trong cái tàn tích cổ để lút và có lấy được một vài món đồ cổ. Mấy món này khả năng là mang đi bán cho bọn buôn lậu để đổi lấy tiền này. Nhưng theo cái màu sắc của nó thì đây vẫn là mấy món bình thường thôi, chưa phải là mấy cái món hiếm. Trong cái đống đồ tôi lút được có mấy cái bản vẽ chế tạo mấy cái món trang trí nhà nữa. Phải chi nó là bí kíp luyện công thì tốt. Địa điểm tiếp theo trên đảo, tôi có tìm thấy một cái hang lớn. Bên trong không biết là có quái vật gì không nhỉ? Tôi làm liều tiến thẳng vào trong đó luôn. Trong này thật sự thì không có gì nguy hiểm cả, nó chỉ là nơi để khai thác thôi. Và trong này tôi khai thác được đồng luôn. Nó có rất nhiều đồng. Lên đời rồi anh em ạ. Mấy khi kiếm được cái mỏ như thế này, cứ khai thác đầy ba lô rồi về thôi. Lúc tôi quay về nhà thì gặp một ai đó khá là quen. À, đây là ông bác sĩ này. Thế quái nào ông bác sĩ lại có mặt ở đây nhỉ? Lúc trước tôi có thuê được ông này lên trên tàu được một ngày thì không may thuyền lại gặp chuyện. Ông này tên đầy đủ là Galen Skelton, là một bác sĩ phẫu thuật. Tôi hỏi ông ấy tại sao lại đến được đây. Ông ấy có nói là sau khi bị tấn công, bọn cướp bắt ông ấy về trại để chữa trị và làm cu li cho bọn nó. May mắn là ông ấy đã kịp chiếm một con thuyền nhỏ và trốn thoát được đến đây. Và còn may mắn hơn là gặp lại được thuyền trưởng. Hy vọng là tôi sẽ giữ lại ông ấy ở trại. Nghe cũng khá là hợp lý, vì tôi cũng đang muốn gây dựng lại sự nghiệp để trả thù. Có thêm ông bác sĩ hỗ trợ thì lại tuyệt vời quá. Nhưng tôi cần phải hỏi rõ trước đã, vì trên biển này không biết ai là bạn ai là thù đâu. Đầu tiên tôi cần biết làm sao ông ấy có thể thoát khỏi tù của bọn cướp. Ông ấy nói là bọn cướp bị bọn thây ma chết đuổi nó tấn công, cái bọn mà nãy tôi gặp trên đảo này đó. Trong lúc hỗn loạn thì ông ấy có trôm được một con thuyền nhỏ và trốn thoát. Câu hỏi tiếp theo tôi muốn hỏi đây là nơi nào? Đây là một hòn đảo vô danh, nó không có tên, nơi mà bọn cướp nó hay trốn chạy hoặc là bọn buôn lậu nó hay ghé tới. Nhưng nó không sao với Tortuga. Nói về Tortuga thì nếu bạn nào chưa biết, đó là một cái hòn đảo lớn ở phía cuối của cái đại hải trình. Nói dễ hiểu thì nó là đảo trung tâm đấy. Ở đó có rất nhiều người sinh sống, cũng là nơi tụ tập và chiêu mộ của bọn cướp biển.
Tôi có hỏi ông bác sĩ là có cách nào để chúng ta thoát khỏi đây không. Ông ấy nói ở cách đây không xa có một con tàu lớn bị mắc cạn, nó bị hỏng khá là nặng nhưng vẫn có thể cứu được. Để sửa tàu chỉ với 2 người thì hơi khó. Ông ấy có nói là bọn cướp bắt tù nhân khá là nhiều. Nếu được thì chúng ta cứu bọn tù nhân đó thì việc sửa tàu sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Nghe cái ý tưởng cũng khá là hợp lý đấy. Ông bác sĩ cũng đưa cho tôi cái địa chỉ của cái con tàu đó rồi. Tôi thì sẽ cần phải chuẩn bị kỹ càng thì mới có thể lên đường được. Bây giờ tôi sẽ cần phải làm một cái lò than và một cái lò nung quặng. Nhưng hiện tại thì tôi chưa có đất sét. Làm mấy cái lò đấy thì nó cần phải có đất sét mà. Phải có mấy cái lò nung quặng thì mới có thể làm được mấy công cụ xịn sò được. Còn đồ mặc thì hiện tại có thể làm được một cái bộ đồ đơn giản này. Nó chưa phải là ngon lắm đâu, nhưng có để mặc thì nó vẫn hơn cái bộ cơ bản tôi đang mặc. À còn nữa, để sử dụng được con thuyền của ông bác sĩ, tôi chỉ cần bấm nút K là nó sẽ xuất hiện ngay trước mặt tôi luôn. Thuyền này chỉ là một cái thuyền nhỏ thôi, nhưng vẫn có thể di chuyển được. Có còn hơn không? Ok, bây giờ đi lấy đất sét được rồi. Đất sét thì khá là dễ kiếm. Cứ thấy mấy cái bãi đất lầy này, nhảy vào cầm cúp bổ là có đất sét ngay thôi. Trong lúc đang đi kiếm đất sét, tôi có gặp một cái tàn tích cổ khác. Tàn tích này của bọn gà xanh da trời nó canh giữ. Bọn này nó đông vãi đài. Trong lúc nó dí tôi, còn bị mấy nhị siêu huynh chặn đầu nữa chứ. Chơi kiểu hội đồng như này thì chịu rồi. À, tôi vừa nghĩ ra được một cái ý tưởng khá là hay. Tôi muốn làm thử một cái bẫy giống bên ARK, xem nó có thể bẫy được mấy con này không. Tôi sẽ đi chặt cây và kiếm nguyên liệu xung quanh trước đã. Đây chính là cái bẫy mà tôi muốn nói đây. Nó y chang bên ARK luôn. Nhưng bọn này thì nó không ngu như mấy con khủng long bên ARK đâu. Nó có chạy lên cầu thang nhưng nó lại không đi vào trong, và nó lại chạy đường vòng để tìm tôi cơ. Tôi phải đặt một cái trụ ở giữa để đứng, rồi đặt một cái cầu nối để cho bọn nó đi vào. Sau đó là gỡ mấy cái cầu nối đó ra để cho bọn nó rớt xuống dưới. Khi bọn nó đã rơi vào bên trong, để gây được sát thương thì chỉ cần đứng ở cái góc bẫy là có thể gây được sát thương cho bọn bên trong rồi. Cách này thì cũng khá là ổn đấy, nhưng tôi nghĩ là tôi sẽ cần phải sửa lại một chút để cho nó hiệu quả hơn. Bên trong cái tàn tích cổ đó, tôi có lấy được thêm một vài món cổ vật nữa, và còn phát hiện ra một cái hầm bí ẩn nữa này. Bên dưới này thì có 2 con thây ma đang canh giữ. Đánh nhau với bọn này cũng khá là khó chịu nha. Nó với không tới thì nó ném đá. Thây ma trông thế cũng khôn phết. Trong mấy cái rương cổ ở dưới này, tôi có lấy được một cái nhẫn khá là ngon. Khi đeo lên, nó sẽ tăng thêm 6% sát thương. Cũng ngon phết đấy. Ở trên đảo này nó còn một cái địa điểm ẩn nữa. Tôi đi đến cái chỗ đó để khám phá. Bên trong cái rương ở chỗ đó, nó có một cái cuốn nhật ký và một cái lọ nước thôi. Ngoài ra nó còn một cái rương kho báu ở chỗ cái cây được quấn dây đỏ này. Nhưng tôi cần phải có xẻng thì mới có thể đào được. Mà ở chỗ đó có một con heo cấp 3. Nó có một cái dấu sao ở trên đầu đang canh giữ. Trông nó nguy hiểm vãi đái. Độ chống chịu của nó là 4 kích khiên. So với tôi hiện tại thì vượt cấp hơi nhiều nha. Nó húc cho tôi một phát là còn đúng một xíu máu. Tôi còn đang cấp 1 mà phải đối đầu với con heo cấp 3. Lúc tôi đánh ngã được nó, tôi cáu quá và tới tấp liên tục rồi không để ý cái thể lực. Thế là bị nó đứng dậy nó húc cho một phát tung đít. Bố tiên sư con chó. Còn cái kho báu ở bên dưới cái cây này, tạm thời thì tôi chưa có đồ để đào, nên tí nữa tôi sẽ quay lại sau. Để làm được mấy cái món công cụ xịn sò đó, tôi về nhà đặt 2 cái lò luộc than và 2 cái lò dùng để luộc đồng thô, làm mỗi loại 2 cái để làm việc cho nó nhanh hơn. Trong lúc chờ nó nung, tôi có đặt thêm một cái bàn bếp nhỏ này nữa. Nó là cái bàn nâng cấp đấy, chỉ cần đặt nó ra là cái bếp chính, nó sẽ có thể nấu được vài món xịn hơn. Một lúc sau đồng cũng đã nung xong, tôi chế ngay một cây rìu, một cây cúp và một cái xẻng, toàn bộ chất liệu bằng đồng hết. Xẻng khi cầm lên thì mặc định nó sẽ là vũ khí, phải bấm nút X hoặc là nút Z để chuyển chế độ cho nó. Tôi chuyển sang chế độ là đào, nó sẽ hiện một cái vòng tròn trên đất như này, vòng nó hiện lên màu vàng là sẽ có thể đào được. Tôi đang đào ở chỗ mấy cái bộ xương khô đấy, và đây là cái rương kho báu của họ này. Nhưng đen một cái là cái rương này bị khóa mất rồi, tôi phải dùng lực để phá khóa của rương. Khi tôi vừa mới làm điều đó thì mấy con thây ma chết đuối không biết từ đâu xuất hiện. Nó là 4 con một lúc luôn đấy, chứ không phải là một con đâu. Đánh là phải hết sức cẩn thận. Tôi vẫn cứ chơi trò gõ một phát rồi lùi một phát, nó cực kỳ là an toàn luôn. Và phần thưởng tôi nhận được bên trong cái rương đó là 4 thỏi bạc và 5 đồng xu vàng. Phần thưởng cũng không đến nỗi nào. Tiếp theo tôi quay lại chỗ cái cây khô được quấn dây đỏ và cũng đào lên được một cái rương. Trong đó thì có 10 lọ thuốc súng, 5 lọ máu vừa và 5 lọ máu lớn. Không nhiều nhưng mà cũng ngon rồi. Nhờ đi đào mấy cái kho báu đó lên mà tôi cũng lên được cấp 2 rồi. Mỗi lần lên cấp sẽ có được 4 điểm kỹ năng. Tôi tăng 2 điểm vào tốc độ và 1 điểm chí mạng, thêm 1 điểm sức bền nữa. Cái này thì mỗi người sẽ tăng một kiểu. Tạm thời thì tôi cứ tăng như vậy trước đã. Sau có vũ khí nào phù hợp, tôi sẽ tăng đúng theo cái hướng mà tôi theo. Sau đó tôi có nâng cấp cái bộ đồ của tôi lên một chút để cho nó có thêm một ít thủ để chuẩn bị lên đường đi xem con thuyền của ông bác sĩ chỉ. Tôi đánh dấu vị trí của con thuyền lớn mà ông bác sĩ nói, rồi lên đường ra khơi luôn. Cái hướng tôi đang đi cũng hên là không có con tàu lớn nào của bọn cướp biển nó đi ngang qua cả. Bọn nó đang ở phía sau đảo hết rồi. Sau khi đi một lúc thì cũng đã đến được nơi.
Con tàu nó đang nằm trơ trọi giữa trời trông khá là nát. Xung quanh còn có mấy con thây ma với mấy con cua hoàng đế nữa. Tôi phải giết bọn nó trước thì mới có thể tiếp cận được con tàu. Tình trạng của con tàu nó hỏng khá là nặng. Nó cần phải có 100 gỗ, 20 đinh, 20 vải và 10 dây thừng thì mới có thể sửa lại được. Chặt gỗ và kiếm đinh thì nó không khó, nhưng vải và dây thừng thì tôi sẽ cần phải về nhà đấy. Lúc đi tôi quên mang theo một cái chuông đồng. Nếu mà mang theo thì chỉ cần làm một cái fast travel là có thể về nhà lấy được rồi. Bây giờ về nhà thì có vẻ hơi xa nha. Không biết bây giờ đi lút trên đảo thì có may mắn tìm được một cái chuông không nhỉ? Ở ngay gần đó tôi còn thấy một cái thuyền đắm khác. Tôi đánh thuyền sang đó để xem mấy cái thuyền đắm này nó là nhà của bọn cua hoàng đế này hay sao ấy. Tôi phải dọn dẹp bọn nó trước đã. Bọn cua hoàng đế này nó đông vãi. Bên trong cái thuyền đó thì chỉ có đúng một cái rương kho báu thôi, và nó cũng chỉ toàn là đồ cổ chứ không có cái chuông mà tôi đang cần tìm. Còn cái xác thuyền này thì chịu rồi, nó quá cũ và mục nát, không thể cứu được luôn. Ở ngay gần đó tôi phát hiện ra một cái trại nhỏ của bọn cướp. Bọn nó đang tụ tập hút chích hay gì đó. Trong trại của nó chỉ có vài thằng thôi. Vài thằng này thì không đủ miếng với tôi rồi. Ui, tôi có trông được một cái đôi giày của bọn nó này. Giày này thì phải đi theo bộ. Nếu mặc 2 món cùng bộ, nó sẽ kích hoạt cái dòng 10% chí mạng. Nếu mặc 4 món, sẽ có được 10% tỷ lệ chí mạng và 10% chí mạng sát thương ở tầm gần. Tối đa là 30% chí mạng. Bộ đồ này trông có vẻ là ngon nha. Tôi còn phát hiện bọn chúng có giam giữ một cái tù nhân vô tội nữa. Anh giai này nói là cũng không còn chỗ nào để đi cả. Hy vọng là tôi có thể nhận anh giai nào vào trong đội. Nghe cũng khá là hợp lý. Tôi nhận vào đội sửa tàu luôn. Thật sự là đi tìm cái chuông như thế, nó không khác gì là mò kim đáy bể cả. Thay vì thế tôi về nhà làm luôn một cái chuông đồng. Sau đó quay lại chỗ cái con thuyền đắm, đặt một cái fast travel ở đó để có gì quay lại cho dễ. Tôi cứ mang theo nguyên liệu cần thiết để sửa chữa con tàu luôn. Nhưng chỉ với một mình tôi thì không đủ sức rồi. Kể cả có thêm ông bác sĩ nữa thì vẫn không đủ sức để làm. Ít nhất cần phải có 7 người thì mới có thể hoàn thành được. Hồi nãy thì tôi đã cứu được 1 thằng rồi. Bây giờ tôi sẽ cần phải đi giải cứu thêm 6 thằng nữa thì mới có thể có đủ người để sửa chữa con tàu này. Trên bản đồ tôi thấy còn 6 địa điểm của 6 trại của bọn cướp nữa. Chỉ cần đến đó cướp tù nhân thôi là sẽ có đủ người để sửa thuyền. Và có luôn thủy thủ ở trên tàu để hỗ trợ việc vặt nữa. Chuyến này phải đánh nhau khá là nhiều. Tôi quay về nhà chế thêm một ít thức ăn và chế thêm một vài bình máu từ cái bàn pha chế nữa. Sau đó là lên đường luôn cho nóng. Khi đến nơi tôi đặt một cái lều trại hồi sinh ở gần đó, để lỡ có gặp vấn đề gì thì hồi sinh ở lại gần đây luôn cho nó tiện. Ui, trại cướp này có thủ lĩnh luôn mà. Nó cầm súng bắn ghê vãi trưởng. Né không kịp dính viên đạn đó khéo là đi luôn đấy. Sau khi giết xong bọn cướp đó, ở trại này tôi cứu được thêm 2 thủy thủ đoàn nữa. Ngoài ra còn lút được một cây súng khá là xịn. Súng này thì cầm được 2 tay và bắn mỗi phát sát thương nổ 1k luôn. Được của nó. Sau đó tôi tiếp tục đi dọn dẹp thêm vài cái trại cướp nữa để cứu thêm những người còn lại. Trong khoảng thời gian đó, tôi còn rảnh rỗi ghé mấy cái tàn tích cổ để kiếm thêm vài món đồ cổ nữa để sau mang đi bán cho bọn buôn lậu. Có khẩu súng ngon đi mấy cái tàn tích cổ này đúng thích luôn đấy. Mấy con thêm mà nó không tiếp cận được tôi cứ đứng từ xa bắn thôi. Game nó là dễ. Wow, đồ trong này thì khỏi bàn luôn. Toàn đồ cổ hiếm thôi. Tôi còn lút được một cái nhẫn tăng 35% stamina nữa. Mấy cái tàn tích cổ to to như này toàn đồ ngon thôi. Xong mấy cái tàn tích đó, tôi ghé nốt mấy cái điểm khám phá trên đảo và còn may mắn lấy được một cái khẩu súng hoa cải nữa. Đây là khẩu súng phổ biến của bọn cướp biển. Nó là sát thương tầm gần và cực kỳ khỏe luôn. Một phát bắn của nó có thể nổ hơn 1k luôn. Uy lực của nó thì khỏi phải bàn rồi. Khả năng về lâu về dài là tôi sẽ dùng cây súng này luôn đấy anh em ạ. Bắn đúng sướng luôn. Sau khi đã cứu được 7 tù nhân, tôi quay lại chỗ cái con tàu đắm, dùng sức của 7 người để hoàn thành công việc sửa chữa con tàu chiến. Và đây là con tàu chiến của tôi đây. Trên tàu có người kéo buồm thả neo luôn nha. Những người này là những người được tôi cứu về đấy. Con tàu này mới chỉ sửa lại thôi. Bên trong thì vẫn chưa có súng ống hay là giáp trụ tăng độ bền nào cả. Tôi đánh tàu chạy thẳng về nhà, đặt một cái bàn chế tạo và chế tạo ngay một cái khẩu canon và giáp của tàu. Và để lắp được mấy cái món đồ đó, tôi sẽ cần phải đóng một cái trạm chuyên dùng để sửa tàu này nữa. Bên trong cái trạm này nó sẽ dùng để đóng tàu, sửa tàu và quan trọng là lắp được súng và giáp cho tàu nữa. Lúc đầu thì tôi không biết, tôi tưởng là phải chế nhiều súng, nhưng hóa ra là chỉ cần chế một cái là đủ rồi. Và để súng nó mạnh hơn và giáp cũng trâu hơn thì tôi sẽ cần phải nâng cấp nó lên một chút đã. Hiện tại những món này và toàn bộ vũ khí giáp trụ của tôi nữa chỉ có thể nâng cấp được lên cấp 5 thôi. Muốn nâng cấp được thêm thì sẽ cần phải kiếm thêm được nguyên liệu mới thì mới có thể nâng cấp lên cấp cao hơn được. Nguyên liệu chính nhà tôi hiện tại vẫn đang là đồng. Tôi sẽ cần phải tìm sắt thì mới có thể lên đời được. Ngoài ra tàu nó cần phải có ván sửa chữa hoặc là bộ kit sửa chữa cao cấp. Nó sẽ giúp sửa tàu lúc đánh nhau. Đồ khuyên dùng sửa tàu là nên dùng bộ sửa chữa nhanh. Cái món sửa chữa nhanh hiện tại thì tôi vẫn chưa chế tạo được, chỉ có may mắn đi lút được thôi. Tàu chiến đã có, tôi mang ra gặp mấy bọn cướp để đánh nhau thử luôn. Lúc đầu thì vẫn chưa quen lắm, bị 2 con tàu của bọn cướp nó ép cho thở không nổi, bắn hụt liên tục. Sau khi bắn một lúc, tôi nhận ra cái điểm yếu của tàu nó nằm ở cái mạng sau.
chỉ cần bắn trúng vào cái mạng sau của tàu địch, nó sẽ nổ chí mạng và sát thương cũng sẽ cao hơn. Và sau khi bắn một khoảng thời gian thì tàu địch sẽ không di chuyển được nữa. Lúc đó nó chỉ có thể đứng im thôi. Lúc này thì có hai lựa chọn, một là kết liễu trực tiếp, hai là neo tàu lại và nhảy lên đánh chiếm. Tôi lúc này thì hạ luôn trực tiếp cho nó nhanh. Mỗi lần hạ gục bọn nó như thế thì sẽ nhận được một cái bộ kit sửa chữa và một cái huy hiệu danh tiếng của bọn nó nữa. Con tàu chiến này thì có thể đạt được tên nha. Còn đồ trang trí hiện tại thì chưa có gì nhiều cả. Trong kho thì chỉ có chừng này thôi. Ông bác sĩ có bảo tôi đi đánh nhau thử với tàu của bọn cướp để thử trình độ. Lúc nãy tôi đánh nhau với 2 thằng cấp 2, còn đây là 2 thằng cấp 1 thì sợ cái gì nhỉ? Nhai 3 cái nuốt cái ực. Thậm chí là 4 con tàu cấp 2 cùng một lúc mà tôi vẫn còn ăn được cơ mà. Sau đó tôi có đi làm một cái nhiệm vụ dọn dẹp bọn cướp. Và tiếc quá nào lại gặp một cái thằng cướp nó có khẩu súng giống như tôi luôn. Tôi bắn nó một phát không chết, nhưng nó bắn tôi một phát thì chết ngay lập tức. Lúc sau quay lại thì tôi dùng canon để bắn, nhưng mà canon trong game này nó không có tác dụng với bọn cướp, nó chỉ có tác dụng với tàu thuyền thôi. Không bắn được bằng canon, tôi có nhảy xuống thuyền của bọn nó thì gặp thằng thuyền trưởng. Hắn là Richard Lieutenant. Thằng này cũng tham gia cái vụ đánh chìm thuyền của tôi này. Tôi nhảy lên bắn được một phát thì bị nó chém cho 2 phát, về thành dưỡng sức luôn. Cái này gọi là khinh địch quá vào cái kết này. Và bọn này cấp của nó là cấp 5 luôn. Tôi thì chỉ mới cấp 3 thôi. Trình độ cấp bậc là chênh lệch quá rồi đấy. Thế là tôi lên kế hoạch thiết kế ngay một cái bẫy như này. Bẫy này được cải thiện theo phong cách là dụ địch chạy lên trên cầu rồi dùng súng để bắn. Nó đơn giản lắm. Tôi xây một cây cầu ở giữa, nhưng có một cái đoạn thì tôi sẽ không nối vào. Chỗ đó thì bọn cướp này nó không đi qua được, và bọn này cũng không có khả năng để nhảy cơ, chỉ có đứng nhìn chịu trận thôi. Chỗ tôi đứng thì có cái bờ tường để che, nó dùng để chống mấy cái thằng cầm súng đấy. Tôi đứng bên này cứ nạp đạn vào súng rồi xả thẳng mặt vào bọn nó thôi. Công thức đơn giản mà lại vô cùng an toàn. Cứ như thế mà tôi dẹp loạn cả một cái băng cướp một cách cực kỳ là đơn giản, không hề bị chạm vào người một phát nào cả. Lúc lút đồ tôi có lút được một cái găng tay, nhưng nó lại không cùng bộ với cái đôi giày của tôi đang đeo. Hơi tiếc một chút, nhưng không sao, kiểu gì về lâu về dài thì tôi cũng đủ set thôi mà. Tiếp tục cái nhiệm vụ trả thù, tôi sẽ cần phải đi giết cái thằng cha tên là Thomas Richard. Thằng đó cũng là cái thằng bắn tôi và ném tôi xuống dưới biển đấy. Tôi phải đến gặp thằng đó để thanh toán cái món nợ cũ, nhân tiện lấy lại luôn cái món cổ vật, và nếu may mắn có thể thoát luôn được cái thảm họa hiện tại. Hắn hiện tại đang ẩn náu trong một cái hang động, thậm chí là không dám thò mặt ra ngoài. Tôi phải kiếm đủ 4 cái dấu ấn đen thì mới có thể vào trong cái hang động của hắn được. Đang trên đường đi đến cái vị trí được ghim sẵn thì tôi có gặp một cái airport. Trên đảo có thắp đèn thắp đuốc luôn mà. Tôi cập bến một cách mà khiến ai cũng phải ngước nhìn, rồi chạy vào trong để xem đây là đâu. Ồ, ở đây có vài người bán hàng này. Như bà chị xinh đẹp này thì trao đổi những cái huy hiệu của bọn cướp để đổi lấy điểm danh vọng của cái outpost này. Outpost này tên là Buccaneers. Để giải thích cho các bạn hiểu về cái huy hiệu này nhá. Nếu trao đổi những cái huy hiệu cướp biển ở đây thì sẽ lấy được điểm uy tín của họ và sẽ có thể trao đổi và mua được nhiều thứ hơn từ họ. Ví dụ như anh trai này thì không nói nhá, anh trai này thu mua đồ cổ thôi. Còn anh giai phía bên này đây, anh này sẽ bán những cái món đồ có giá trị cao và cần có 2 điểm danh vọng, tức là điểm uy tín đấy, thì mới có thể mua được những cái bản vẽ này. Những cái này là bản vẽ thôi, tức là cứ giết được một thằng cướp hoặc là một con tàu của bọn cướp thì sẽ nhận được những cái huy hiệu khác nhau. Nó cũng có giá trị khác nhau luôn đấy. Ở ngoài kia thì nó còn rất nhiều outpost khác nhau nữa. Nếu trao đổi được uy tín của tất cả những cái outpost đó thì sẽ có thể mua được rất nhiều đồ cho căn cứ của tôi. Mấy cái outpost này theo thuật ngữ của cướp biển thì nó gọi là bọn buôn lậu đấy. Đây hình như là người đứng đầu của cái đảo này. Nói chuyện thì mới biết, những người ở đây rất cảnh giác khi có người lạ đến. Chỉ cần vớ vẩn một chút thôi là có tay súng tỉa bắn nát sọ liền. Nhưng họ cũng biết đâu là người mình và đâu là kẻ địch. Nếu tôi là người của gã râu đen thì chắc chắn là tôi chết rồi đấy. Ông này tên là Henry Butcher, cũng là thuyền trưởng của băng hải tặc Roger Buccaneer. Trước đây họ cũng là thợ săn hải tặc, nhưng giờ thì hết rồi. Từ thợ săn bây giờ trở thành con mồi, cho nên họ mới định cư ở trên cái đảo này và luôn cảnh giác với mọi thứ xung quanh. Tôi có hỏi lý do tại sao lại như vậy. Ông ấy nói tất cả là tại tên râu đen. Hắn đòi xóa sổ bọn họ chỉ vì bọn họ không chịu làm tay sai cho hắn mà lại ủng hộ cho Tortuga, nên gã râu đen mới săn lùng bọn họ. Và hiện tại thì chỗ ông này đang hết tài nguyên rồi, không còn thuốc súng để chống trả khi bọn cướp nó đến. Trong băng của ông này thì toàn là xạ thủ thôi, chủ yếu là dùng súng để đánh nhau.
Không có thuốc súng thì không khác gì là cây kiếm không có lưỡi cả. Nói chuyện một hồi thì ông ấy có nhờ tôi đi vận chuyển thuốc súng dùm. Trên người tôi hiện tại cũng đang có một ít nên tôi đưa cho họ luôn. Nhờ được cái là nhờ hoài. Ông ấy nhờ tôi mang cái đống da thuộc đến cho một người tên là Charlie Sapper, cựu trưởng thôn thống đốc của Tortuga. Những người bị ảnh hưởng bởi vụ tấn công của Rodent thì đều đang ở đó. Tôi muốn lấy một ít tiền phí giao, nhưng mà ông lão mồm lông này lại bảo là thời buổi khó khăn bạn bè còn quý hơn vàng, cho nên muốn tôi giao cái đống da này miễn phí và không lấy tiền. Nghe nó cay vãi trưởng. Vừa mới nhận của tôi là 50 thuốc súng mà lại còn bị làm cu ly sai vặt nữa chứ. Mẹ nó cay vãi. Hồi nãy tôi đang tính đi đến cái điểm vàng để làm nhiệm vụ chính, nhưng mà lỡ vào đây nhận nhiệm vụ rồi thì đi giao hàng luôn cũng được. Trên đường đi tôi có thấy một con tàu người mình đang bị hai con tàu cướp nó bao vây. Tôi tính kệ luôn nhưng mà lại kệ không được, chỉ đi ngang qua thôi mà bọn cướp nó bắn tôi luôn. Thế là tôi quay đầu lại chơi với bọn nó luôn, tang luôn hai thằng một lúc. Sau một lúc thì cũng đến đảo được an toàn. Đây cũng là một cái hòn đảo nhỏ của bọn buôn lậu luôn. Ở chỗ này có một cái fast travel luôn này. Kiểu gì thì tí nữa cũng phải quay lại cho ông kia. Có fast travel ở đây thì tuyệt vời quá. Trên đảo này thì có thể thuê được người luôn này, nhưng giá của nó là hơi đắt, mất 500 đồng bạc thì mới thuê được một người. Tôi thì để lúc nào giàu tôi sẽ đi sắm mấy người này sau. Bọn người thuê này nó cũng có tác dụng khác nhau đấy. Đây rồi, đây là ông Charlie Sapper, người sẽ nhận cái tấm da từ ông Henry. Tôi đưa đống da cho ông ấy và ông ấy lại nhờ tôi mang một ít thịt và ít rượu cho ông Henry. Rượu thì ông ấy có đưa cho tôi rồi, nhưng thế quái nào thịt tôi lại phải về nhà lấy, mà phải lấy 20 miếng thịt ở nhà, xong còn phải nướng lên nữa chứ. Thế quái nào tôi lại dính vào cái việc sai vặt, rồi lại còn phải lấy đồ ở trong nhà ra mang đi biếu cho bọn đó nữa nhở. Cái nhiệm vụ củ chuối gì không biết, còn không biết là có lợi lộc gì nữa không cơ. Sau khi xong việc tôi nhận được 5 lá thư giới thiệu và 50 đồng bạc là hết rồi. Thế là được lợi gì nhở? Cứ như thế này miết thì chắc là đổi thành họ Lào luôn quá. Lào gì cũng tôn đấy. Và hiện tại thì tôi cũng đã lên được cấp 4 rồi. Tôi lại tăng tiếp tục vào điểm chí mạng và kỹ năng dùng súng. Tầm ngắm nó sẽ chụm lại và chuẩn xác hơn. Xong cái nhiệm vụ làm cu ly, tôi quay lại cái nhiệm vụ chính là đi đến cái hòn đảo có cái dấu vàng, nơi để tôi có thể tìm được 4 cái dấu ấn đen đấy. Trên thuyền tôi cũng mang theo khá là nhiều vật liệu để xây bẫy. Tôi lấy mỗi thứ một ít rồi nhảy lên trên đảo để khám phá. Ở chỗ điểm vàng là cái outpost của bọn cướp, nó nằm bên trong một cái tàn tích cổ luôn. Tôi cần phải đánh và cướp 4 cái rương kho báu của bọn chúng. Vì đây là một cái outpost của bọn cướp, cho nên bên trong địch khá là nhiều. Tôi đóng ngay một cái bẫy ở bên ngoài, rồi dụ bọn nó từ bên trong cái tàn tích chạy vào trong cái bẫy của tôi. Từ lúc mà phát minh ra cái bẫy này thì đánh nhau với bọn cướp nó dễ hơn rất nhiều. Khi giết được mấy thằng như kiểu là lãnh đạo của bọn nó ấy, mỗi thằng đó nó sẽ rớt ra một cái chìa khóa. Đó cũng là chìa khóa để mở mấy cái rương này đây. Sau khi mở hết mấy cái rương đó, tôi có được 4 cái dấu ấn đen. Nhưng mà thế quái nào lại dư 2 cái chìa khóa nhỉ? Tôi có chạy lòng vòng để xem có sót hay không mà không thấy sót cái rương nào cả. Bịp vãi chưởng. Trước khi đi tính sổ với cái thằng khốn mà đã đánh chìm tàu của tôi mang mấy món cổ vật và huy hiệu của bọn cướp đến chỗ ông Henry để đổi. Tôi dùng hết cái số huy hiệu để đổi thì lên được 2 điểm danh vọng. Những món đồ ngon nghẻ lúc trước nó đang bị khóa, bây giờ thì nó đã mở hết rồi. Nhưng hiện tại thì tôi sẽ chưa mua vội đâu. Tôi muốn có thật nhiều tiền rồi lúc đó đi sắm sau. Trước mắt thì chỉ đến đây để bán đồ thôi. Muốn mua được nhiều đồ ngon thì phải chăm chỉ đi làm thêm nhiệm vụ và giết thật nhiều bọn cướp nữa. Nói là làm liền. Tôi lên đường đến chỗ thằng Thomas Richard. Tiện tay thì hạ thêm vài con thuyền nữa luôn. Tất cả chúng nó đã bị một mình tôi bao vây.
Trên đảo chỗ thằng Richard nó đang ở, nó có khá là nhiều điểm để khám phá. Trại của bọn này thì toàn là cấp 5 thôi. Bên ngoài thì còn có mấy con heo điên nữa cơ, cho nên tôi phải cẩn thận làm một cái bẫy cho nó an toàn. Xây còn chưa xong, bọn cướp với cả heo điên nó tấn công liên tục rồi. Con heo điên này nó khác với mấy con lúc trước, trông nó ghê hơn nhiều. Tôi mà không xây cái cầu nó bị đứt đoạn thì chắc là tôi cũng là nạn nhân của nó rồi đấy. Xây xong được cái bẫy thì tự tin hơn hẳn. Đúng là chơi súng nó hợp lý vãi chưởng anh em ạ. Và tôi hiện tại là đang chơi cái chế độ khó nhất đấy. Thằng Richard nó đang sống ở bên trong này đây. Tôi cũng nghe trộm được bọn cướp nó nói chuyện với nhau. Lúc trước nó bắt cóc bác sĩ, nó bị bọn thây ma nó tấn công, nên nó tưởng tôi là thây ma đấy. Ma nào ở đây? Tao đến đòi nợ chứ ma nào. Sau khi xử lý xong bọn lính gác, tôi mở cửa lớn ở phía trong thì thấy thằng Thomas Richard nó đang đứng ở bên trong đó. Ui, tôi bắn phát đầu nó né luôn kìa. Né thêm méo nào được, dùng bắn mà lại né. Nhưng lúc sau vào trong đánh, tôi bị dính đòn khá là thốn và bị chết mất một mạng đầu. Mạng đầu thì chỉ nháp thôi. Sang mạng 2 thì biết liền à. Ở mạng 2 tôi mang theo nhiều đạn với nhiều thuốc súng hơn. Thực ra đánh thắng thằng này cũng dễ thôi. Nó có 2 chiêu cực kỳ mạnh, chỉ cần né chuẩn là được. Một là cái chiêu ném bom của nó, mỗi lần nó ném khoảng 5 đến 6 quả bom. Cố gắng chạy thật xa ra là được. Chứ phạm vi nổ của nó cũng khá rộng nha. Đây tôi đứng xa mà vẫn bị dính đấy. Phạm vi nổ của nó ảo lắm. Nó còn một chiêu nữa là vác chày qua sông. Nó sẽ vác chày lên trên vai và dí theo tôi như này. Chỉ cần nhìn cái tay của nó, khi mà nó nổ cái ánh sáng màu đỏ thì chỉ cần bấm Ctrl để lướt tới là né được rồi. Đánh nhau với thằng này thì tôi cứ chơi súng thôi. Một phát bắn là hơn 1k sát thương. Chứ cầm kiếm thì vẫn có thể ăn được nếu như mà berry chuẩn. Sao? Tính ra là dễ lắm luôn anh em ạ. Cẩn thận một chút là dễ lắm. Mấy món đồ trong hòm của nó, tôi cứ lấy được một cây kiếm mới với một cái mũ mới, và nó lại cùng bộ với cái găng tay của tôi luôn. Nhưng nó lại là một cái set đồ khác. Khi tôi mặc 2 món đó lên thì nó kích hoạt thêm 20% stamina nữa. Bộ này nếu mà mặc full món thì sẽ phù hợp cho vũ khí cận chiến này. Bộ này thì không phải là hướng mà tôi đang muốn chơi rồi, nên hiện tại thì cứ mặc tạm thôi. Còn lại kho báu của hắn thì cũng có vài món khá là đáng giá. Sau nhiệm vụ đó thì tôi lên được cấp 5. Tôi tăng thêm vào điểm hỗ trợ súng và điểm chí mạng nữa. Ngoài ra nó còn một cái bảng điểm nội tại kỹ năng. Cái này chính xác là tăng theo hướng vũ khí này. Như hiện tại tôi chỉ chơi súng với kiếm nên tôi chỉ tăng vào 2 cái đó thôi. Còn anh em muốn chơi cái hướng nào thì nhớ đọc kỹ và tăng theo đúng hướng nhá. Sau đó tôi quay về nói chuyện với ông bác sĩ về việc là thằng Richard đã bị hạ gục và chúng ta sẽ không bị hắn làm phiền nữa. Nhưng cái món cổ vật thì không còn trong tay của hắn nữa, mà bị một thằng tên là Israel Hans nó lấy món cổ vật đi rồi. Ông bác sĩ nói đó là một tin cực kỳ xấu, vì thằng Hans nó là một thằng cực kỳ là độc ác và thuộc hạ thân cận của hắn là Râu Đen. Hai tên đó từng làm khủng bố Tortuga, nhưng có một hội tên là anh em bờ biển đã đánh và giải quyết được cái vấn đề đó. Trong thời gian mà ông bác sĩ bị giam giữ, ông ấy có nghe lén được một việc là thằng Hans có phái đàn em đi lục soát cái tàn tích ở vùng Foothill, và ông bác sĩ thì cũng đã thăm dò được cái bản đồ và vị trí của cái hòn đảo đó, có luôn vị trí của doanh trại của bọn cướp luôn. Và còn chuyện của thằng Richard, hắn có giao du và gửi thư với một người tên là Francois Arnaud. Rồi ông bác sĩ có kể cho tôi nghe về thằng Francois. Nghe qua thì ông bác sĩ với cả thằng đó đã từng vào sinh ra tử. Ông bác sĩ còn được thằng đó nó cứu một mạng nữa cơ. Cho nên ông bác sĩ nói thằng đó không phải là thằng phản bội. Để làm rõ được sự việc thì sẽ cần phải điều tra nhiều hơn về nó đấy. Ok, nhiệm vụ tiếp theo của tôi là cấp 8, phải đến vùng Foothill để tìm trại cướp của bọn nó và tìm thằng Hen. Địa điểm đó thì nó xa vãi đái, mà nó còn vượt cấp của tôi nữa chứ. Cho nên tôi nghĩ là tôi vẫn phải đi làm mấy cái nhiệm vụ phụ để cày thêm cấp trước đã. Trên đường đi tôi có tiện tay đào một vài cái hòm kho báu của bọn cướp nó giấu. Mấy cái vị trí kho báu này nó là mấy cái tấm bản đồ, khi nhặt lên thì nó sẽ có dấu X ở trên bản đồ của tôi luôn. Chỉ cần đi đến đúng cái vị trí đó là sẽ có thể tìm được mấy cái rương kho báu này. Sau đó ông Charlie Sapper con nhờ tôi đi tìm một cái con tàu chở hàng bị bọn thây ma nó đóng chiếm. Công việc của tôi ở đây không phải là giết bọn nó, mà chính là phải chạy xuống dưới hầm của tàu để lấy cái số hàng bị thất lạc. Đây là tàu hàng lương thực để tiếp tế đấy. Sau đó là mang mấy cái thùng hàng đó về giao cho ông này. Mấy cái nhiệm vụ này là mấy cái nhiệm vụ vặt để kiếm XP thôi, đa phần là toàn đi giao hàng với làm cu li bị say vặt thôi. Sau đó tôi có dành ra thời gian để đi làm một cơ số nhiệm vụ phụ khác của chuỗi nhiệm vụ mạng lưới ngầm. Nào là đến Tortuga để kiếm bọn buôn lậu, tìm được rồi thì lại kết giao bạn bè với bọn họ, kết giao bạn bè xong thì lại đi làm cu li, làm cu li xong thì những ân oán của bọn họ lại phải nhờ đến tôi làm trung gian để đi trao đổi, và tôi là người phải đi dọn dẹp những cái đống hỗn độn của bọn họ. Đó là đi tìm và giết một cái thằng tên là Ma Lau. Tàu của hắn thì chỉ mới cấp 3 thôi, cũng không thể nào làm khó được tôi.
Tôi đánh cho đến lúc thuyền của hắn không chạy được nữa. Tôi neo tàu của hắn lại rồi cho anh em nhảy lên tàn sát. Tôi thì có một cái góc khá là an toàn, cứ đứng bên tàu thuyền của mình rồi bắn thôi. Cầm súng bắn lúc nào cũng sướng nhỉ. Sát thương nó vừa to mà lại còn không bị kiếm nó bổ vào đầu nữa. Sau khi đánh cho đến khi bọn nó đầu hàng, tôi không cho bọn nó sống luôn. Diệt cỏ là phải diệt tận gốc, không cho bọn nó đẻ trứng. Xong việc tôi quay về gặp một người tên là Long Ben. Ông này trước đây cũng là cướp biển khét tiếng, nhưng bây giờ thì rửa tay gác kiếm về thị trấn Tortuga để mở một cái quán rượu rồi. Nhưng ông này đang bị oan là một kẻ phản bội, và kẻ vu oan là cái thằng mà tôi vừa giết xong đấy. Anh Long cảm ơn vì đã giải được cái nỗi oan và cho tôi mấy cái chai rượu quý để làm quà cảm ơn. Hiện tại thì những cái nhiệm vụ tầm cỡ thì tôi cũng đã làm hết rồi. Bây giờ chỉ còn những cái nhiệm vụ vượt cấp thôi. Chắc là tôi sẽ cần phải nâng cấp vũ khí và đồ đạc của tôi lên một chút thì mới có thể làm được mấy cái nhiệm vụ đó. Để nâng cấp được giáp trụ vũ khí lên một tầm cao mới thì tôi sẽ cần phải tìm nguyên liệu mới, đó chính là sắt. Nguyên liệu nhà tôi hiện tại chỉ mới có đồng thôi. Mấy cái đảo xung quanh này thì nó có mỏ, nhưng mà mấy cái mỏ đó thì chỉ toàn là đồng thôi, chứ tôi chưa thấy cái mỏ nào có sắt cả. Sau khi tìm kiếm rất lâu, tôi mò lên trên cái đảo Foothill. Xung quanh và trên đảo này, cấp độ của nó là từ 10 đến 6. Nó là đang vượt cấp với tôi đấy. Lang thang trên đảo này vớ vẩn còn bị sói nó dí nữa cơ. Bọn sói thì nó cắn là cực kỳ đau. Căn bản là cấp độ của tôi nó hơi thấp, nhưng được cái là bọn này nó không biết nhảy lên trên đá, chỉ có thể đứng dưới bờ đá để nhìn tôi thôi. Mà nhờ có bọn sói nó dí, tôi lại vô tình đập mặt vào trong một cái đống sắt. Sắt nó lộ thiên trên mặt đất luôn anh em ạ. Tôi đào hết cái đống ở phía trên, rồi mò xuống được một cái hang toàn là sắt. Nếu đầy ba lô thì có một cách khác, chỉ cần ra gần bờ biển, rồi gọi con tàu thuyền của tôi ra và nhét hết cái đống sắt vào trong đó. Kho chứa của thuyền này tuy nó không có được nhiều, nhưng mà nó tiện lợi lắm đấy. Thuyền này có thể mở được từ xa luôn mà, tiện lợi vô cùng. Sắt đã có, tôi về nhà bỏ vào trong cái lò để nung, nhưng nó vẫn còn thiếu một cái nguyên liệu nữa, đó chính là cái loại gỗ hardwood. Nó là một loại gỗ hiếm. Để kiếm được cái loại gỗ đó, tôi bấm nút G để mở cái bảng thành tích vật phẩm. Gỗ đó nó có ghi là kiếm được ở trên đảo Foothill. Ngoài ra thì còn có thể kiếm được cái đất màu mỡ nữa, đất đó để trồng rau mùa đó anh em. Đảo Foothill cũng là cái hòn đảo hồi nãy tôi lên lấy sắt đấy. Trên cái đảo đó có vẻ có khá là nhiều thứ mà tôi sẽ cần phải lấy. Tôi quay lại cái hòn đảo đó và tìm cái cây có tên là DVDV. Cứ chặt hạ cây đó xuống là sẽ có vỏ cây và gỗ hardwood, thứ mà tôi đang cần tìm. Tranh thủ chặt nhiều một chút, bởi vì tôi sẽ cần phải nâng cấp khá là nhiều thứ trong nhà đấy. Mở khóa được cái gỗ mới đó, nó có mở thêm cho tôi một vài cái món khá là giá trị nữa. Đặc biệt là có cái món sửa chữa thuyền xịn nữa. Ngoài ra còn có thể nâng cấp được cái ba lô của tôi thêm một bậc nữa rồi. Còn đất màu mỡ hiện tại tôi chưa tìm ra. Trong lúc đó tôi có chạm mặt với một con sói alpha level 10. Gặp mặt một cái là tôi giật mình quay đầu luôn mà. Nó đã là sói mà lại còn là alpha nữa cơ, xong lại còn cấp 10 nữa chứ. Đối đầu trực diện với nó thì chắc chắn là không thể nào mà đánh lại được. Tôi lại nảy ra được một cái ý tưởng. Ở bên trong cái đống công thức xây dựng, nó có một cái khối đá vuông, không khác gì cái khối ở bên Minecraft cả. Tôi dùng nó đặt lên thành một cái cầu và tiếp cận con sói từ trên cao. Nhưng mà con sói này nó khá là khôn, cứ bắn được một phát thì nó chạy ra xa, càng bắn thì nó càng chạy xa. Thế là tôi phải đợi cho nó chạy đến gần, rồi dùng mấy cái khối đó với tay xuống dựng một cái tường rào để nhốt nó lại. Như thế này thì nó chạy làm sao được nữa. Tôi cứ đứng ở trên xả đạn vào đầu của nó thôi. Không biết là nhà làm game xem được cái video này thì có sửa lại mấy cái trích lỏ này không nhỉ? Tuy nó là sói alpha nhưng cũng chỉ rớt ra mấy cái món giống mấy con sói thường thôi. Ở chỗ này tôi có phát hiện ra một cái mộ cổ. Con sói kia là thú cưng của người đã nằm xuống ở đây. Bảo sao nó cứ ở đây mà không chịu rời đi. Ở phía trước cái mộ đó tôi thấy có một cái mỏm đất khá là đáng nghi. Tôi móc cây xẻng ra đào thì đào được một cái bộ xương bên dưới đó và có trộm được một cái cây vũ khí mới. Nó là một cây thương khá là dài, nhưng tiếp một cái là tôi tăng điểm vào kiếm với súng rồi. Sau đó tôi có tìm được một cái tàn tích của bọn cướp nó đóng chiếm. Bọn này toàn là cấp 7 thôi nên nó khá là trâu. Căn bản vũ khí của tôi còn chưa được nâng cấp nên không gây được nhiều sát thương cho bọn nó lắm. Sau khi giết hết bọn cướp thì tôi kiếm được đất màu mỡ ở khu này. Loại đất này khá là hiếm, nó chỉ có ở một vài khu thôi. Nhưng mà cái số lượng đất tôi lấy được ở đây nó cũng đủ để cho tôi làm được một cái vườn đấy. Đồ đạc và nguyên liệu nhà tôi hiện tại đang rất là nhiều. Tôi phải đặt thêm một cái hàng rương ở phía trên nữa để làm một cái kho lưu trữ lớn. Cơ chế game này được cái là cứ bỏ đồ vào trong rương, lúc chế tạo thì không cần phải lấy ra, nó tự động gom đồ từ trong rương ra để chế tạo luôn đấy. Sau đó tôi đặt một cái bàn nâng cấp cái bàn chế tạo nguyên liệu, một cái kệ nâng cấp bếp và một cái giá phơi da thú, một cái cối xay bột. Bên trong đó thì có thể làm được thuốc súng nữa. Thuốc súng lúc trước tôi dùng là trộm của bọn cướp đấy, bây giờ mới có thể chế tạo được này. Và thứ đầu tiên tôi muốn nâng cấp đó chính là cái ba lô. Nâng cấp lên một cái là ba lô của tôi nó rộng hơn hẳn. Xem chừng là cái ba lô này vẫn có thể nâng cấp được thêm đấy. Đạn súng hiện tại lúc trước là tôi dùng bằng đá, bây giờ có thể dùng được đạn sắt luôn rồi. Sát thương nó sẽ cao hơn rất nhiều đấy. Nhưng hiện tại sắt thì tôi chưa có nhiều, có lẽ là tôi vẫn chỉ nên chuyển lên đồng thôi. Còn cái số đất màu mỡ tôi mang ra phía sau nhà để làm một cái ruộng nhỏ và trồng lên trên đó mấy cái hạt giống mà tôi đã tìm được. Tương lai thì còn có thể trồng được nhiều thứ hơn những cái hạt giống này nữa đấy.
Hiện tại nhà cửa và tàu thuyền của tôi cũng đã nâng cấp xong hết rồi. Bây giờ tôi sẽ cần phải nâng cấp bản thân này. Tôi lấy hết cái đống cổ vật và mấy cái món đồ cổ bên trong kho ra, rồi mang đến chỗ mấy cái bọn thương buôn để bán. Sau khi bán hết cái đống đồ đó, hiện tại tôi đang có là 1k7 tiền bạc. Và tôi thấy ở đây nó có 3 loại giáp tàu. Một loại nó có hiệu ứng là tự động sửa, có tự động sửa nhưng sức chống chịu thì lại không được cộng thêm. Cái thứ hai thì sẽ có 25 sức chống chịu nhưng nó sẽ được kích hoạt khi tàu mất đi 30% máu. Còn cái thứ ba là cứ dính 3 phát thì sẽ giảm sát thương 25% và trừ một cái điểm gì đó, và tối đa cộng dồn là 5 lần. Cái thứ ba cũng khá ổn nha. Suy đi tính lại thì tôi quyết định là chọn cái thứ hai. Cứ mất 30% máu thì sức chống chịu nó tăng lên là 25%. Chẳng hiểu sao nhưng mà tôi thấy cái đấy nó khá là hợp lý. Còn về quần áo của tôi mặc, tôi tìm đến người dân của Tortuga và mua được 2 món còn lại mà tôi đang kiếm. Số tiền hiện tại của tôi còn có 800 thôi. Trong túi của tôi thì còn một ít đồng vàng. Tôi quay lại cái outbox của Smuggler. Ở đây sẽ có người trao đổi đồng vàng để lấy đồng bạc. Bán hết cái đồng đó thì số tiền của tôi hiện tại là 1k3. Tôi mang số tiền đó bắt đầu đi thuê người. Những người được thuê này, họ sẽ không phải là làm việc cho mình đâu, mà mỗi người sẽ có một cái loại búp khác nhau. Ví dụ như chị gái này sẽ có 30% chế tạo thêm được một cái lọ đất sét, tức là chế 1 được 2 đấy. Đây là búp thiên về chế tạo mấy cái lọ máu này. Còn ông chú này là sẽ giảm 30% nguyên liệu nâng cấp đồ. Ông này riêng về nâng cấp giáp trụ nha. Và còn anh giai này sẽ là 30% cơ hội chế tạo được món ăn, tức là khi nướng một cái đùi gà thì sẽ có 30% thành 2 cái. Lợi ích của thuê người nó chỉ có như thế thôi. Sau khi sắm sửa xong, tôi về nhà lên đời và nâng cấp giáp trụ vũ khí của tôi. Đây chính là cái bộ đồ mà tôi đang mặc đây. Nó chỉ có 4 món kích hoạt chỉ số ẩn, sẽ là 10% tỷ lệ chí mạng và 10% sát thương khi kẻ địch ở gần, tối đa là 30%. Bộ này nó khá là phù hợp với cái cây giống khoa cải của tôi. Đa phần là bắn tầm gần nó mới sát thương cao mà. Còn về phần bếp, đồ ăn cũng được thêm vài món phong phú hơn. Đặc biệt là có thêm cái món cá biển. Và muốn có cá thì phải vác cần đi câu. Tôi câu ở gần bờ thì được toàn cá bé thôi. Không biết nếu như câu ngoài xa thì có câu được cá mập không nhỉ? Gần bờ toàn mấy con cá nhỏ không à. Và đây là những món mà tôi sẽ dùng trong thời gian sắp tới đây. Món cá chiên sẽ tăng 10 điểm máu trong 30 phút. Món thịt xiên que nó sẽ tăng 10 điểm sát thương trong 30 phút. Món burrito nó sẽ tăng 10 điểm chí mạng trong 30 phút luôn. Và còn cái cốc cà phê sẽ được tăng 20 điểm chống chịu trong 30 phút luôn. Tuy là đồ ăn mỗi lần chỉ ăn được 2 món thôi, nhưng có thể thay đổi vào đúng tình thế mà cần thiết. Quá trình nâng cấp hiện tại cũng đã xong rồi. Bây giờ bắt đầu vào việc tiếp thôi. Ở đây còn một vài cái nhiệm vụ phụ nữa. Nhiệm vụ này là ở bên trại của Buccaneer, tức là trại của ông Henry đó. Họ muốn tôi đi tìm một ai đó trong khu trại cũ. Tôi lên đường đến cái vị trí đó để tìm hiểu giúp họ. Nhân tiện khoe luôn cái sức mạnh mà tôi vừa mới nâng cấp xong. Một phát bắn bây giờ là 2k7 sát thương. Này là súng hoa cải tầm gần nha. Sát thương đúng khủng khiếp luôn đấy. Trong khu này tôi tìm được một số đồ kỳ lạ, trông như kiểu của một ai đó để lại vậy đó. Trong số đó thì có một cây kiếm này. Đây là một cây kiếm khá là ngon. Khi cầm cây kiếm này lên để đánh sẽ được tăng thêm 10% sát thương và nó cộng dồn cho 3 lần. Khi bị nhận sát thương thì sẽ bị mất hiệu ứng. Sau khi xong việc, tôi quay về báo cáo với cả ông Henry. Ông ấy nói mấy cái món đồ đó là của ông anh trai của ông này. Khoảng 3 tháng trước thì ông anh trai của ông này có dẫn một cái đội thợ săn vào trong rừng để kiếm ăn, nhưng mãi mà không nghe thấy tin tức gì cả. Thủ phạm giết anh trai của ông này chắc chắn là thằng Mơ Đeo, tay sai của Râu Đen, bởi vì trước đây cũng bị họ săn đuổi, nên ông ấy đoán chắc chắn là bọn nó, và nạn nhân tiếp theo chắc chắn sẽ là chúng ta. Tôi đưa 3 món vật phẩm của ông anh trai cho ông ấy, và ông ấy có nhờ tôi đi thanh toán thằng đó dùm. Bọn nó gồm có 3 đội. Một đội ở gần nhà tôi xách thuyền ra tìm hắn luôn. Thằng này chắc là đang đi du ngoạn hay gì đó. Nó không có mang theo thuyền của thuộc hạ, chỉ có một thân một mình thôi. Tàu của hắn thì chỉ có cấp 3 thôi. Đối với tôi thì nhai 3 cái nuốt ký ức. Để triệt hạ hắn hoàn toàn, tôi neo tàu của hắn lại và giết toàn bộ lính lác và cả cái mặt chó của hắn nữa. Tôi vừa nhận ra một điều. Tính ra con game không có cơ chế bắn đồng đội, chứ không nãy giờ là tôi bắn chết hết đồng đội của tôi rồi đấy. Ok, đã xong một thằng. Đến thằng thứ hai thì chắc là nó nghe tin về bạn của nó đã bị hạ. Nó có mang theo 2 thuyền bảo kê, cơ mà có mang thêm 10 thuyền nữa thì cũng thế thôi. Vẫn cứ chiến thuật cũ, bắn hạ hết lính lác của nó trước. Đến lượt cái thằng to đầu thì phải neo tàu của nó lại và hành hạ cho nó nhớ đời. Đến thằng thứ ba thì cũng thế. Nó cũng dắt theo lính lác để bảo kê. Nghe thấy tiếng tăm của tôi thì nó ướt hết cả quần rồi còn gì nữa. Lúc đánh thuyền này tôi phát hiện ra một cái điều khá là hay. Đó chính là dùng cái đạn số 2. Nó là cái đạn xích, dùng để bắn hạ cột buồm đấy. Cứ dùng cái đạn đó để bắn gãy cái cột buồm của bọn nó trước là sẽ giảm được cái khả năng di chuyển của bọn nó. Lúc đó bắn hạ bọn nó sẽ dễ hơn rất nhiều. 3 con thuyền đều bị gãy cột buồm cả 3 rồi. Bây giờ nó di chuyển rất là chậm, cứ từ từ mà phang từng con một thôi. Sau khi giết được 3 thằng đó, tôi quay lại nói chuyện với cả ông Henry. Ông ấy cảm kích về những gì mà tôi đã làm và có sửa lại cái cây súng bị gãy của ông anh trai của ông ấy.
và tặng nó lại cho tôi, vì ông ấy có giữ bên mình thì cũng chỉ thêm đau buồn thôi. Thay vào đó thì tặng cho tôi như một cái món quà bằng hữu. Cây súng này chỉ số còn thua cây tôi đang dùng nữa cơ, chỉ được cái là ngoại hình được trang trí lại thôi. Cây súng của tôi vẫn mạnh hơn nhiều. Vẻ bên ngoài quan trọng đến thế sao? Tôi lại thích mạnh hơn cơ. Nhiệm vụ tiếp theo là của ông Charlie, ông bạn của ông Henry đó. Tôi đang làm đến cái nhiệm vụ tiêu diệt cái ổ cướp. Bọn này nó chuyên bắt cóc người và buôn bán người. Tên của hắn là Jim Goddard. Cái đảo đó là cái đảo lúc trước tôi lên khai thác tài nguyên về nâng cấp đó. Có đụng độ với vài thằng bên trên đó, nhưng vì cấp độ của nó cao hơn cho nên là không có đánh lại. Bây giờ thì đã đủ trình để đấm nhau với bọn nó rồi. Bọn này lúc trước tôi chỉ bắn được 3 đến 600 sát thương thôi, còn bây giờ là nổ 2k sát thương luôn rồi. Cũng nhờ có cái vũ khí và có cộng chỉ số ẩn của bộ đồ nữa đấy. Nhưng đây là một cái trại cướp lớn, lính bên trong rất là đông, cho nên tôi cẩn thận, vẫn phải xây một cái bẫy phòng thủ như này. Làm gì thì làm thì cứ phải an toàn là trên hết. Cái trại cướp này lính bình thường không bao nhiêu, mà toàn mấy thằng đầu to thôi. Sau khi dọn dẹp cả cái trại cướp đó, tôi mở mấy cái rương kho báu của bọn nó và lấy được một cái khẩu súng mới. Nó cũng là khẩu súng hoa cải mà tôi đang dùng đấy. Loại này cũng là loại khá là ngon nha. Thứ gì tuyệt vời hơn khi tìm thấy cái vũ khí mà tôi đang dùng. Xong việc tôi quay về trả nhiệm vụ cho ông Charlie. Ông ấy cảm kích về những gì mà tôi đã làm cho người dân ở đây và tặng cho tôi 200 đồng bạc kèm với đồ trang trí nhà và 10 vé đổi điểm danh tiếng nữa. Nhiệm vụ này khá là hời đấy. Vậy là đã xong nhiệm vụ của hai ông bạn đó rồi. Tôi quay lại tiếp tục nhiệm vụ của ông bác sĩ. Lúc trước sau khi giết được thằng Thomas Richard, không những là không lấy lại được cái món cổ vật mà còn đang nghi ngờ thằng bạn già chí cốt của ông bác sĩ là kẻ phản bội đầu cơ cho Râu Đen nữa cơ. Lá thư tìm được là ở chỗ thằng Thomas Richard, nhưng ông bác sĩ vẫn phủ nhận cái điều đó. Trong thư đó là cuộc giao dịch về thuốc súng. Tôi sẽ cần phải đi điều tra xem những cái thùng thuốc súng đó thì sự thật nó mới được sáng tỏ. Trên đường đi, tôi tiện ghé vào mấy cái hòn đảo nhỏ để đào luôn mấy cái hòm kho báu này luôn này. Và may mắn tôi còn lấy được một cái nhẫn tăng sát thương tầm xa. Nó phù hợp với cái lối chơi súng của tôi luôn đấy. Cái đoạn đường đến cái hòn đảo đó nó không hề là dễ dàng một chút nào cả. Tàu của bọn cướp nó rải rác khắp nơi, vớ vẩn là cả chục con tàu nó dí theo luôn đấy. 1-2 con thì còn ăn được, chứ cỡ chục con nó dí sợ còn chẳng chạy được nữa ấy chứ. Sau khi luồn lách đánh võng thì tôi cũng đến được nơi. 1 mét vuông có đến chục thằng cướp thì lấy gì mà không rèn anh em. Trên hòn đảo này nó có 3 điểm vàng, nó là 3 nhiệm vụ chính luôn đấy. Nhưng hiện tại tôi đang làm nhiệm vụ của ông bác sĩ, cho nên tạm thời thì tôi sẽ bỏ qua, tí nữa tôi quay lại sau. Khi đến nơi tôi không nghĩ là bọn cướp nó lại đông như thế. Góc nào cũng có mặt của bọn cướp luôn mà, chứng tỏ là bên trong này nó cực kỳ đông nha. Để cho an toàn thì tôi vẫn cứ nên dựng một cái bẫy bên ngoài như này. Mấy thằng cầm súng nó bắn đau vãi chưởng, bắn một phát mà nửa cây máu luôn mà. Ở đây cho anh em xem khẩu hoa cải mới của tôi này. Nó có khả năng bắn knock out kẻ địch, tức là khi bị bắn trúng nó sẽ có khả năng bị văng như này. Bắn cảm giác đúng phê luôn đấy. Ngay kể cả mấy cái thằng to đầu mà vẫn bị văng cơ mà. Quả súng lợi hại vãi đái. Cái tàn tích này là một cái tàn tích khá là lớn. Trong này tôi lấy được khá là nhiều vàng. Vàng này cũng khá là quan trọng đấy, sau này sẽ dùng để nâng cấp đồ đấy anh em. Bọn cướp trong này nó đông vãi. Tôi đánh từ đêm đến sáng thì mới xong. Ở giữa cái tàn tích nó có một cái cánh cửa lớn. Cánh cửa này hình như bị kẹt rồi, nó không có mở hết được, nhưng vẫn có thể chui vào trong được. Ui giời, bên trong này vẫn còn vài thằng cướp nữa mà. Ui, khẩu súng này trong góc hẹp nó bắn sướng nhờ. Giải quyết xong mấy cái thằng loi choi đó, tôi dùng 3 tấm bia đá chìa khóa lấy được từ mấy thằng cướp to đầu, dùng nó để mở cánh cửa lớn này. Bên ngoài kia đã lấy được nhiều vàng rồi, trong này lại còn lấy được thêm một mớ nữa này, kèm với đó là một đống đồ giá trị cao nữa cơ. Nhiệm vụ bảo tôi chỉ đến lấy cái thùng thuốc súng này thôi, ấy thế mà kiếm được khá là nhiều đồ. Nó cũng giống như là một cái phần thưởng lớn đúng không? Tôi mang thuốc súng về cho ông bác sĩ xem, nhãn mác và thương hiệu đều trùng khớp với anh bạn già của ông ấy. Nhưng ông bác sĩ vẫn khẳng định là ông bạn già Francois mà ông ấy biết không phải là người ham muốn tiền bạc và quyền lực. Vậy thì chỉ cần biết ông ta đang ở đâu thôi, đến đấy rồi hỏi trực tiếp luôn. Phải thì phang cho một trận, còn không thì thôi. Ông già đó có một công ty sản xuất thuốc súng tại Tortuga và có mối quan hệ cực kỳ tốt ở đó, được thống đốc và trưởng thôn ủng hộ khá là nhiệt tình. Nhưng để trốn tránh được kẻ phản bội thì khó lắm. Đi cung cấp hàng cho bọn cướp thì ai mà không nghi cho được. Tôi nghĩ là ông già đó có nỗi khổ riêng đấy. Nói chuyện với ông bác sĩ xong, tôi chạy thẳng đến Tortuga để tìm lão già đó. Và đây chính là bạn già của ông bác sĩ đây. Tôi vào thẳng vấn đề luôn, là ông có phải người cung cấp thuốc súng cho bọn cướp hay không? Bọn chúng đã dùng nó để đánh chìm tàu và giết toàn bộ thủy thủ trên tàu của tôi, và tôi có bằng chứng về điều đó luôn. Ông ấy cũng không hề trốn tránh trách nhiệm một chút nào cả. Bây giờ xin lỗi thì chắc chắn là không thể nào đủ được. Ông ấy có nỗi khổ riêng và không có lựa chọn nào khác. Con trai ông ấy bị bọn cướp nó bắt cóc, và thằng Ed Gotek, nó là thằng râu đen đấy, đã bắt cóc con trai của ông ấy và có tống tiền ông ấy nữa. Tiền thì ông ấy đã đưa rồi, nhưng bọn cướp thì nó vẫn không thả người. Con trai ông ấy đang bị nhốt trên một con tàu cách đây không xa, nhưng ông ấy lại không có cách nào để tiếp cận nó cả.
Ông ấy không hề trốn tránh trách nhiệm về việc làm hại tàu của tôi, nhưng con trai ông ấy thì vô tội. Hiện tại ông ấy cũng chẳng còn danh tiếng nữa, trong người thì chỉ còn tiền thôi. Hy vọng là tôi có thể giúp ông ấy tìm lại con trai. Nghe qua câu chuyện thì cũng thấy thông cảm. Bây giờ có giết lão già này thì tàu thuyền và thủy thủ của tôi cũng chẳng hồi sinh lại được. Hiện tại ông này cũng đang bị ép vào cái đường cùng rồi còn gì nữa. Thôi được rồi, tôi lên đường đi tìm con tàu của Râu Đen, nơi mà đang giam giữ con trai của ông ấy. Khi đến nơi thì xung quanh con tàu đó, tàu cướp nó khá là đông, mà toàn là tàu cấp 10 thôi anh em ạ. Vào cái thế này là bắt buộc phải đánh nhau rồi, chứ không là không thể nào tiếp cận được con tàu đó. Chỉ có điều là tàu của bọn cướp cấp 10, sát thương và giáp của bọn nó cũng khá là cao. Đánh được một lúc, tôi còn chưa kịp hạ được một con tàu nào của nó mà đã bị bọn nó dồn vào trong góc rồi đánh chìm tàu của tôi luôn. Khổ thật sự. Cũng hay là sau khi tàu nó chìm, tôi vẫn có thể về nhà dùng ít gỗ và ít vải để sửa chữa lại con tàu. Sau đó tôi tiếp tục quay lại giao chiến với bọn cướp tiếp. Trước khi bị bọn nó đánh chìm thì tôi cũng cấu được nửa máu của mỗi con tàu rồi, cho nên đánh lần 2 này nó cũng nhẹ hơn rất nhiều. Nói là nhẹ như thế tôi chứ đánh cũng khổ phết đấy, vì bọn tàu này nó vượt cấp của tôi mà. Khi con tàu bắt cóc nó bị yếu, tôi neo tàu chống lại và xử hết bọn cướp bên trên tàu. Sau khi đánh xong được bọn cướp trên tàu, tôi tìm thấy thằng con trai của ông Francois. Thằng này thì cũng không biết tôi là ai đâu, tưởng tôi là nhóm bọn cướp khác. Nói ra thì mới biết giữa hai bố con thằng này nó có hiềm khích sẵn từ lâu rồi. Ông bố thì đang lo sốt vó khi nghe con trai bị bắt cóc, còn thằng con thì lại nghĩ ông bố lại không quan tâm đến nó, chỉ quan tâm đến tiền thôi. Ông bố cũng chưa bao giờ hỏi thăm mẹ con thằng này lần nào cả, và mẹ thằng này chết cũng là do ông ấy hết. Vụ bắt cóc này cũng là do nó dàn dựng thôi. Mối quan hệ giữa thằng này với Râu Đen nó khá là tốt, ngay cả khi nghe đến việc ông bố sẽ bị treo cổ vì mang danh phản bội mà thằng con vẫn còn cười, rồi còn bảo kế hoạch đã thành công. Cái này là chuyện gia đình thôi, không biết là đầu đuôi câu chuyện như nào mà lại khiến thằng con nó oán hận ông già như này. Sau khi biết được vụ bắt cóc là dàn dựng, tôi quay về nói chuyện với cả ông bố của nó. Tôi nói thẳng với ông ấy về vụ bắt cóc là do con trai ông ấy dàn dựng. Ông già cũng không bất ngờ gì về chuyện đó cả, vì biết là thằng con trai nó ôm hận ông ấy khi mẹ nó qua đời. Bà ấy bị bệnh nặng một thời gian dài. Ông bác sĩ Galen có một đồng nghiệp ở châu Âu có tìm ra một cái phương thuốc chữa trị về bệnh của bà vợ ông này. Ông ấy cũng tìm mọi cách để đến gặp người đó và lấy thuốc về cứu bà vợ. Nhưng trên đường về thì con tàu của ông ấy bị gặp một cơn bão lớn. Tàu của ông ấy bị cuốn khỏi lộ trình. Khi về được đến nhà thì cũng vừa kịp dự tang lễ của bà vợ luôn, cho nên thằng con nó đổ lỗi cho ông ấy và oán hận ông ấy cho đến bây giờ. Chỉ vì ông ấy không kịp về cứu bà mẹ, cho nên nó luôn muốn tìm cách để hại chết ông này. Ông ấy cũng luôn oán trách bản thân là một người cha tồi và là một người chồng vô dụng, cũng là một người bạn không đáng tin. Ông ấy sẽ vẫn giữ lời hứa là trả công cho tôi về chuyến đi vừa rồi. Ông Long Ben, chủ quán rượu, và ông thị trưởng của khu này cũng sẽ không mang ông ấy ra pháp trường để treo cổ nữa, vì họ cũng hiểu nỗi lòng của ông ấy bị oan. Thay vì thế, ông ấy sẽ lặng lẽ rời khỏi đây và biến mất. Nghe xong câu chuyện, khổ thân ông già này ghê. Có tiền nhưng không hạnh phúc một chút nào cả. Cố gắng cứu bà vợ nhưng số phận lại không cho phép, rồi lại bị thằng con nó gáng cho cái mác là giết vợ, xong lại bị chính thằng con nó gài bẫy đủ kiểu để bạn bè bằng hữu chí cốt nó nghi ngờ là kẻ phản bội. Khổ hết phần thiên hạ luôn rồi. Ông bác sĩ thì cũng đến cái quán rượu này rồi. Tôi kể cho ông ấy nghe về chuyện của ông Francois. Ông ấy đã thừa nhận về những gì ông ấy đã làm. Ông ấy cũng chỉ bị ép nên mới phản bội bạn bè thôi. Ông bác sĩ khá là buồn nên muốn mượn rượu để giải sầu. Cũng không muốn tin đâu, nhưng bằng chứng nó xác thực đầy đủ quá, cũng không biết làm sao được cả. Ok, vậy là nhiệm vụ của ông bác sĩ đã hoàn thành rồi. Trong lúc đó ông Long Ben có nhờ tôi đến cái outpost của hội Smuggler, hỏi xem bên đó giao rượu của ông ấy đến đâu rồi. Hẹn hôm nay là đến nơi mà vẫn chưa thấy đâu cả, trong khi quán hết rượu để bán rồi. Tôi chạy qua cái outpost đó để hỏi. Bà chị đại này nói chắc là tàu bị bọn cướp nó chặn, hoặc là bị bọn thây ma nó đánh chiếm rồi, và có nhờ tôi đi tìm con tàu dùm. Lúc đến vị trí của con tàu chở hàng, tôi thấy bọn cướp nó bù xung quanh quá trời. Không chỉ những là mấy con tàu nó lảng vảng xung quanh, mà trên tàu giao hàng mấy anh shipper bị bọn nó xử hết rồi. Trên tàu bây giờ chỉ toàn cướp thôi. Tôi nhảy lên trên tàu rồi chạy thẳng xuống cái kho của tàu. Dưới này thì trống trơn, còn mỗi cái nịt. Sau khi xem dưới đó không có hàng, tôi cố gắng chạy về tàu nhưng mà chạy không kịp, bọn cướp nó quá đông, mỗi thằng nó chém cho một phát là bốc hơi rồi. Tôi quay về báo cáo lại với chị đại. Bà ấy biết luôn là người của Râu Đen đã chặn đường con tàu. Đáng lẽ ra là bà ấy nên cử thêm người để hộ tống, thì con tàu nó sẽ an toàn hơn nhiều. Thời buổi 1 mét vuông có đến chục thằng cướp mà lại chủ quan không cho tàu đi hộ tống thì làm sao mà không bị cướp cho được. Cho nên bà chị có nhờ tôi đến cái doanh trại của bọn cướp để xem ở đó có hàng hay không. Nếu có thì cướp về dùm, còn không thì coi như là chưa có chuyện gì xảy ra cả. Bà ấy sẽ tính toán và sắp xếp lại hàng mới sau. Ai da, vị trí hòn đảo đấy nó xa phết nha. Hay là trước đó tôi có đặt một cái fast travel ở một cái hòn đảo gần đó, chứ không là phải di chuyển cả tiếng mới đến nơi đấy. Khu vực này nó khá là nguy hiểm, tàu bọn cướp nó cứ tụ 4 tụ 5 kìa. Tôi toàn phải luồn lách đi vòng, chưa có dám đâm thẳng vào bọn nó đâu. Đánh bọn này thì nó vừa lâu mà cũng khá là mất thời gian nữa. Sau một lúc thì cũng đã đến nơi an toàn. Vừa mới nhảy lên đảo là có mấy con sói nó hỏi thăm liền. Bọn sói trên này toàn là cấp 7 thôi, chỉ cần bị đớp 2 phát thôi là lên bảng đếm số liền luôn đấy. Còn đây là cái chỗ của bọn cướp đã trộm rượu đây. Trong số đó có thằng chơi cả bom luôn mà. Sức công phá của bom thì khỏi phải nói rồi, dính một quả bom thì chắc là đi luôn đấy. Cũng hên là bọn này nó không quá đông. Tôi chơi súng cho nên cứ lựa cái chỗ nào đứng thật cao là nó đảm bảo an toàn tuyệt đối luôn.
Và đây chính là cái đống rượu bị cướp đây. Tôi tưởng đâu nó nhiều lắm, hóa ra chỉ có mấy chai thôi. Tôi mang hàng về cho chị Đại. Bọn chúng vừa mới cướp về trại nên là bọn nó cũng chưa kịp mở ra để dùng. Công việc của tôi thì chỉ đến đây thôi. Việc giao rượu cho ông Long Ben thì bà chị này sẽ làm nốt. Phải thế chứ, chẳng lẽ lại để tôi đi giao luôn thì hơi quá. Ok, nhiệm vụ phụ hiện tại thì cũng không còn nhiều. Chắc là tôi sẽ tranh thủ làm nốt mấy cái còn lại luôn nhá. Nhưng bây giờ tôi sẽ cần về nhà nấu thêm ít đồ ăn, chế thêm vài lọ máu, chuẩn bị thêm đạn và thuốc súng. Và đây là những gì mà tôi sẽ mang theo cho chuyến đi lần này. Khả năng sẽ là không đủ đâu. Thiếu thì tôi sẽ về nhà lấy thêm sau. Ngoài ra trong rương của tôi đang có 12 thỏi Tumbaga Ingot. Đây là một thứ khá là hiếm. Từ đầu game đến giờ là tôi tích góp được 12 thỏi thôi đấy. Nó dùng để nâng cấp vũ khí từ dạng hiếm lên cực hiếm. Và thứ mà tôi muốn đầu tư để nâng cấp đó chính là khẩu hoa lá cải này. Hiện tại nó chỉ đang có một chức năng là bắn knock out kẻ địch thôi. Nó là kiểu bắn văng địch đó. Và nếu nâng khẩu này lên epic thì nó sẽ giảm số lượng thuốc súng cho mỗi lần nạp đạn. Tức là trước đó sẽ phải dùng 2 đến 3 thuốc súng cho một lần nạp đạn, thì bây giờ chỉ cần nạp 1 là đủ rồi. Nó sẽ tiết kiệm được rất nhiều thuốc súng cho tôi luôn đấy. Đầu tư quả này là không phí một chút nào đâu. Nhiệm vụ phụ thì chỉ còn vài cái nữa thôi. Tôi nhận nốt rồi đi làm thêm để cày cấp luôn. Trong khoảng thời gian đó tôi có tìm được một cái tượng nhiều tay này. Nó nằm ở giữa một cái hòn đảo nhiệm vụ phụ. Nó yêu cầu cần có 3 bình dầu lễ và 20 miếng thịt sống. Dầu lễ thì tìm xung quanh nó có sẵn luôn. Còn thịt thì chỉ cần đi săn mấy con sói xung quanh là được. Sau khi kiếm đủ những thứ cần thiết đó, tôi bỏ hết vào và đốt chúng chung với nhau. Và nó tặng cho tôi một cái món đồ mới. Đây là một cái món đồ triệu hồi đệ tử đấy. Nó sẽ triệu hồi ra một con heo. Không biết là có khỏe hay không, nhưng nó sẽ có ích lợi khá là nhiều đấy. Xong mấy cái nhiệm vụ phụ, tôi bắt tay vào làm những cái nhiệm vụ chính là đi tìm manh mối của thằng Isra Elhan từ những cái trại cướp do ông bác sĩ chỉ dẫn. Bọn nó đang cố gắng tìm thứ gì đó ở khu này. Chúng nó có 3 trại như thế. Mục tiêu đến đây chỉ để lấy cái cuốn nhật ký của hắn thôi. Mỗi hòm kho báu của mỗi trại tôi đều lấy được một cái món giáp, nhưng nó toàn là khác bộ thôi. Có cái rương thứ 3 này thì nó cho tôi một cái khẩu súng lục này. Khẩu súng lục này sẽ có thể nạp được 3 viên vào trong súng. Súng lục thì nó hơi yếu, nếu đi kèm với một cái kiếm cầm một tay thì nó sẽ hợp lý hơn rất nhiều. Sau khi lấy được 3 cuốn nhật ký, tôi tìm được vị trí tiếp theo của thằng Isra Elhan. Có vẻ như nó là một con tàu thì phải. Tôi đánh tàu đến vị trí đó thì thấy nguyên một cái hạm đội cướp nó đang ở đó luôn anh em ạ. Phan này là 1 sống 2 chết với bọn nó luôn đấy. Chiến thuật của tôi bây giờ cố gắng làm sao không để bị bọn nó vây là được, cứ để chúng nó ở trong giữa, còn tôi thì sẽ chạy vòng tròn. Như này thì chỉ bị nhận sát thương một phía, đỡ hơn là bị bọn nó vây xung quanh. Ôi, vất vả lắm thì mới đánh chìm được cái hạm đội tàu của bọn cướp đó đây anh em ạ. Không có mấy cái bộ sửa chữa xịn thì chắc là to đầu với bọn nó rồi. Đánh chìm tàu được cái hạm đội tay sai của hắn. Tiếp theo tôi tìm đến cái tàn tích cổ để tìm thêm manh mối của tên Han. Những cái tàn tích cổ này nó không chỉ là có những cái bọn lính gác lúc tôi bị sập xuống cái bẫy, bên dưới này hắn còn nuôi thây ma chết đuối nữa cơ. Ở dưới này nó tối vãi chưởng, không nhìn thấy đường đi đâu cả. Nên là tôi có mang theo cái đèn dầu đấy, mà bị rớt xuống dưới này bất ngờ quá cũng không biết đường nào để lên nữa, cứ móc súng ra để tự vệ thôi. Cũng hên là có cây súng ngon chứ không là cũng khó sống với bọn này đấy. Nhiệm vụ của tôi ở dưới này là phải đi thắp 4 cây đèn cầy như này và mở cánh cửa đá phía sau này nữa. Để thắp được mấy cái đèn đó, tôi cần phải lên phía trên để giải mã trước. Đầu tiên là phải lấy mấy cái bình gốm đặt lên trên cái nút này. Nó yêu cầu cần phải đặt 2 cái như thế. Chủ yếu tìm cách lấy được 2 cái tô lớn này. Ở phía trên này nó chỉ có 2 cái thôi. Cái thứ 3 nó nằm phía dưới. Đúng ra là phải đập cho cái cột nó đổ xuống. Đây tôi là nhảy phát xăng luôn. Sau khi lấy được 3 cái nồi đó, tôi đặt nó vào 3 cái trụ đồng trước cửa và thắp lửa lên là có thể mở được cửa rồi. Trong này tôi chỉ lấy được mấy thỏi Tumbaga thôi. Thứ quan trọng của nhiệm vụ nó nằm ở chỗ cái bàn gỗ này đây. Tôi cần phải ghi chép lại mấy cái thông tin ở đó. Sau khi làm xong mấy cái nhiệm vụ và khám phá mấy cái điểm ẩn ở đó, hiện tại tôi hết tài nguyên mang theo rồi. Tôi sẽ cần phải về nhà để chuẩn bị thêm đồ đạc. Nhân tiện thì mang thỏi Tumbaga ra
để nâng cấp cây súng dài của tôi lên epic luôn. Cây súng lúc chưa nâng cấp nó chỉ có một dòng là nạp đạn nhanh thôi, nhưng nếu nâng cấp lên epic nó sẽ có thêm một dòng là tăng 20% sát thương tầm xa. Nó sẽ tốn 9 thỏi Tumbaga để nâng cấp. Tôi sẽ đầu tư vào cây súng đó luôn. Còn cây kiếm thì hiện tại tôi chưa ưng cho lắm, cho nên tôi sẽ để dành cho cây khác. Thay vào đó tôi sẽ đầu tư vào thiết bị tàu thuyền, nâng cấp giáp của thuyền cho nó lên epic luôn, để nó có thêm khả năng sử dụng bộ sửa chữa hiệu quả hơn 30%. Sau đó tôi mang đống đồ cổ mà tôi đã thu thập được đến mấy cái outpost để bán kiếm tiền. Căn bản là nhà tôi hết chỗ chứa rồi, nên phải mang đi bán bớt cho nó rộng, rồi dùng số tiền đó để đầu tư một khẩu canon mới, với hiệu ứng là sau khi nạp đạn và chờ 6 giây thì phát bắn tiếp theo sẽ được cộng thêm 40% sát thương. Cái này là lựa chọn theo ý thích của mỗi người thôi anh em ạ. Tôi còn thấy ông chú người của hội anh em bờ biển có bán 2 con tàu mới, một loại là 36 súng và loại 14 súng. Tàu của tôi hiện tại là chỉ có 12 súng thôi, nhưng hai loại tàu này nếu mà muốn mua thì phải đổi điểm danh tiếng từ 2 cho đến 4 với họ thì mới có thể mua được. 4 điểm danh tiếng cũng là tối đa luôn rồi đó. Tôi lấy mấy cái huy hiệu lấy được từ bọn cướp, mang ra đổi 2 điểm danh tiếng với họ và đầu tư 1k tiền để mua con tàu 14 súng. Con tàu 36 súng thì hơi đắt, tôi phải gom đủ tiền thì mới có thể mua được. Cũng sẽ cần phải gom thêm huy hiệu để đổi danh tiếng của bọn họ lên 4 nữa. Sau khi mua xong con tàu mới, tôi có đi sắm thêm một cái cuốn sách này. Nó gọi là sách chiến thuật của Hải quân đấy. Ở đây thì nó có 5 cuốn, mỗi cuốn nó sẽ có hiệu ứng khác nhau. Như cuốn đầu tiên, nếu tàu không gây sát thương mà cũng không bị nhận sát thương trong 2 phút thì đợt tấn công tiếp theo sẽ được tăng thêm 130% sát thương. Hình như là chỉ phát bắn đầu tiên hay sao ấy. Cuốn thứ hai là khi tiêu diệt tàu ở phạm vi 50m thì sẽ được hồi lại 30% máu trong 10 giây. Cuốn này nói chung cũng được đấy. Cuốn thứ ba là bộ sửa chữa, nó sẽ giảm 30%. Hình như là mua hàng giảm giá thì phải. Cuốn thứ tư thì nếu không trong trạng thái chiến đấu thì sẽ được hồi phục 3% trong 3 giây. Tức là cứ lúc nào không chiến đấu thì sẽ được hồi phục liên tục trong 3 giây đó. Cuốn thứ năm là khi tấn công trúng kẻ địch, hiệu ứng phá vỡ sẽ được kích hoạt lên trên tàu của địch trong 30 giây, làm giảm tốc độ nạp đạn và giảm sát thương 20% của tàu địch nữa. Wow, cuốn thứ năm này hợp lý nha. Với cái kiểu chơi máu chiến của tôi thì khá là hợp lý này. Tôi quyết định là sẽ mua cái cuốn thứ 5 luôn. Do hết tiền chứ không là tôi mua hết luôn đấy. Gặp tình cảnh nào thì dùng cái cuốn đó. Nó sẽ tốn chỗ một chút thôi, nhưng mà lợi thế được nhiều thứ nếu mà mua hết. Sau đó tôi quay về chuẩn bị nguyên liệu và vật liệu để đóng một con tàu mới. Tiếp theo là chế khẩu canon mới và nâng cấp lên mức tối đa hiện tại. Nhân tiện thì cho lên epic luôn, để có được thêm một dòng nữa là khi bắn trúng điểm yếu của kẻ địch sẽ được tăng thêm 20% sát thương. Điểm yếu của tàu là ở mạng đuôi đó anh em ạ. Thiết bị tàu của tôi hiện tại bây giờ cũng khá xịn rồi đấy. Sau khi chế con tàu mới và nâng cấp thiết bị xịn sò xong, tôi đi tìm mấy con tàu cướp để test hàng mới. Số lượng súng trên tàu bây giờ nhiều hơn, mỗi phát bắn ra cũng nhiều đạn hơn. Nó còn tạo hiệu ứng nạp đạn chậm và giảm sát thương tàu cho địch nữa. Ui, một phát bắn nó đổ 15k sát thương. Quả build tàu chất lượng vãi anh em ạ. Anh em lấy sách vở ghi chép lại nhá, chứ không là quên đấy. Con tàu này chỉ mới có 14 súng thôi nhá. Không biết con tàu 36 súng thì nó sẽ cỡ nào nhỉ? Mà vẫn build theo cái kiểu như này nữa. Tôi nghĩ là sát thương khủng khiếp lắm đấy. Tạm thời tàu thuyền của tôi cũng khá là ngon rồi. Tôi quay lại cái chuỗi nhiệm vụ chính, đi đánh mấy cái trại cướp của thằng Hen để lấy 3 cái chìa khóa gỗ này. Nó nằm rải rác 3 chỗ khác nhau luôn, và nó cũng là chìa khóa để vào cái khu tàn tích, chỗ của thằng Hen nó đang ở luôn đấy. Bây giờ tôi sẽ chính thức chạm mặt với hắn để tính toán món nợ cũ và lấy lại cái món cổ vật mà hắn đã lấy từ tay tôi. Chuyến này khá là căng đấy. Tôi sẽ cần phải chuẩn bị thêm đồ ăn và thuốc tăng sát thương tầm xa, đạn súng, và chắc chắn là không thể thiếu thuốc súng được. Ok, sau khi chuẩn bị xong tôi lên đường luôn. Đây là cái khu thằng Hen nó đang ở đây. Trong này nó là một cái lăng mộ cổ, chỗ mà thằng Hen nó dùng để hiến tế hay làm cái gì đó đó. Bên trong này là trụ sở chính của bọn nó, cho nên lính bên trong này là cực kỳ đông nha. Kiểu này chắc chắn là phải chơi bẫy rồi, chứ không thể nào mà tay bo với bọn nó được. Sau khi mất gần 1 tiếng đồng hồ thì tôi mới dọn hết được bọn cướp trong đó. Cũng mất thêm một chuyến phải về nhà để lấy thêm đồ luôn đấy. Bây giờ có thể dùng 3 cái chìa khóa gỗ lúc trước đã lấy để mở cánh cửa đá lớn này. Trong này có sẵn một cái fast travel luôn anh em ạ. Tôi có nhìn qua cái khe đá thì thấy thằng Israel Hen nó đang ở bên dưới kia kìa. Trông như kiểu nó đang cầu nguyện hiến tế cái gì đó đấy. Phía bên dưới là cánh cửa lớn, chỗ để tiến vào gặp hắn đây. Anh em biết con game nó thiếu cái gì không? Nó thiếu cái cảnh cutscene của mấy con boss. Đúng ra mấy con boss nó là chủ đạo của con game này. Nó phải cho con boss nó ngầu hơn chứ. Điểm qua chiêu thức của con boss này, đầu tiên là nó sẽ dí theo tôi. Đủ gần thì nó sẽ chém liên tiếp 3 phát, cũng có thể là 2 phát, mà cũng có thể là 1 phát. Nếu không né kịp là sẽ bị nó chém vào mông như này đây. Chiêu thứ hai nó sẽ gọi linh hồn từ trong cơ thể của nó ra và bay đến để tấn công tôi. Số lượng lần này thì chỉ có 3 cái thôi, nhưng nó còn vài lần khác nữa, có thể là 2 và có thể là nhiều hơn 3. Chiêu này thì chỉ có thể chạy và né thôi. Kèm với đó là chiêu bắn súng linh hồn nữa. Trong này thì vẫn có thể triệu hồi được heo nha. Và chiêu mạnh nhất của nó là chiêu đỏ đâm tới này. Chiêu này là sát thương cực cao luôn. Đâm tới xong còn được tặng kèm thêm 3 cái linh hồn nữa. Và khi áp sát tấn công nó sẽ gồng lên một cái chiêu gì đó, tạo ra 2 đường kẻ linh hồn. Bước vào trong cái khu vực đó sẽ bị khí linh hồn nó đốt máu. Mạng đầu thì sợ ý quá nên là vừa bị nó đâm
xong còn đạp trúng cái khí đó, thế là chết ngay lập tức luôn, mạng đầu nháp thôi. Nhưng thực ra là không chỉ một mạng đầu đâu, ngay sau đó là nháp thêm vài mạng nữa cơ. Đa phần toàn bị chết vì linh hồn của nó thôi. Sau khi chết cũng khá là nhiều thì tôi có rút ra một kinh nghiệm khá là xương máu. Chúng ta không nên thả heo sớm vào thời điểm đầu. Nếu mà có lỡ thả rồi ấy thì phải đánh nốc nó liên tục, chứ không nó tạo ra hai cái đường kẻ linh hồn, lúc đó sẽ rất là khó đánh. Cứ đánh thật cẩn thận vào cái thời điểm đầu, cho đến lúc nó gần chết thì lúc đó thả heo ra và dồn sát thương để kết liễu nó. Đó là cách hợp lý nhất luôn đấy. Nhưng mà tính ra đánh con đấy nó cũng căng vãi đái cơ.
Sau khi giết nó xong thì đúng ra là tôi phải nói chuyện với cái thằng này. Nhưng lúc này tôi chỉ để ý cái rương kho báu. Bên trong cái rương kho báu có cây kiếm. Nó có kỹ năng là bấm F để hút máu kẻ địch trong phạm vi. Thời gian hồi chiêu của mỗi lần là 2 phút. Lấy xong cây kiếm đó thì tôi cứ thế mà chạy ra ngoài và kích hoạt cái trụ này đây. Lúc này thì tôi không đọc kỹ mà cứ thế là bấm thôi. Thế là nó đóng cái cửa lại. Tức là cái trụ này nó sẽ hồi sinh lại con boss để đánh nhau lại với nó đấy. Không có cái dại nào bằng cái dại nào cả. Nhưng ở lần đánh lại này thì nó lại dễ hơn rất nhiều. Cảm giác như giết nó được một lần rồi, sang lần 2 nó dễ hơn hay sao ấy. Đánh xong thì phải nói chuyện với ông này đây. Nhưng ông này muốn nói chuyện khi được thả ra cơ, chứ không phải là trong cái tình trạng như thế này. Thế là tôi thả ông ấy ra và đưa ông ấy về trại của tôi để nói chuyện. Lúc về nhà tôi mới bắt đầu hỏi là chuyện gì đã xảy ra ở trong cái đền thờ đó. Tên Han đó có sở hữu một cái cổ vật giống với của Râu Đen. Tên điên này tàn sát người vô tội, rồi triệu hồi lại những cái linh hồn mà hắn đã giết để làm thuộc hạ cho hắn. Nhưng mọi thứ lại không như hắn mong đợi. Những linh hồn hắn triệu hồi đều chống lại hắn chứ không phục tùng hắn. Ông John có nhìn thấy mấy cái vết sẹo trên người của tôi, cũng hiểu chẳng mấy chốc mà tôi sẽ biến thành xác sống, giống như những người khác đã từng bị. Có vẻ như ông này biết rất rõ về những cái vết sẹo trên người của tôi. Với cái món cổ vật mà tôi đã lấy được từ tên Hen, ông ấy nói ông ấy biết rất nhiều về những thứ đó. Trên người tôi đang mang một chiếc Opon của Charon. Nếu bạn nào chưa biết về Charon Opon, nó là khái niệm xuất phát từ thần thoại Hy Lạp cổ đại. Charon Opon nó có nghĩa là đồng xu của Charon. Đồng xu đó được đặt vào trong miệng của người chết để trả phí cho Charon. Charon còn hay được gọi là Charon, người lái đò trong thần thoại Hy Lạp, có nhiệm vụ là chở linh hồn người chết qua sông Acheron để vào trong địa ngục Hades. Nếu bạn nào fan của thần thoại Hy Lạp thì chắc chắn là sẽ hiểu về nó. Ông John có nói về truyền thuyết kể rằng Charon có thể biến thành người thường, nhưng tôi tớ bất tử của hắn chỉ cần một cái búng tay là có thể biến thành người thường thành một bộ xương khô. Cái món cổ vật tôi đang cầm trong tay, nó có thể ban tặng cho tôi một sức mạnh nhỏ, hoặc nó có thể giải phóng sức mạnh tàn phá, giống như lúc nó đã rơi vào trong tay của thằng Hen. Nhưng vết sẹo trên người của tôi, nó còn được gọi là lời nguyền, cũng được gọi là phép lạ. Hiện tại tôi đã có thể là người chết rồi, nhưng nhờ có lời nguyền phép lạ đó mà tôi vẫn có thể sống được tới bây giờ. Tôi hỏi ông ấy có cách nào có thể giải được nó hay không. Ông ấy nói có cách giải, nhưng phải thu thập được tất cả những đồng Opon và thực hiện một nghi lễ thanh tẩy. Nhưng phải làm điều đó thật là nhanh, chứ lời nguyền đó nó không có thời gian đâu. Có thể ngay bây giờ tôi sẽ biến đổi thành xác sống, cũng có thể là vài giờ nữa, hoặc cũng có thể là ngày mai. Bất cứ lúc nào điều đó nó cũng thể diễn ra được. Tôi có hỏi ông John là làm sao để tôi có thể kiếm được những cái đồng Opon tiếp theo, và cần kiếm nó ở đâu. Cái món cổ vật mà tôi đang cầm, nó thuộc về một người nữ tế Senkamati. Người Senkamati từng sinh sống ở đây cách đây rất nhiều thế kỷ. Tàn tích của họ là rải rác khắp nơi trên những cái hòn đảo. Cái tàn tích của thằng Hen nó làm lễ cũng là của người Senkamati xây dựng luôn. Theo như ông ấy được biết thì nữ tư tế đó đã biến mất trong khu rừng đầm lầy cùng với số Opon luôn. Có lẽ đó cũng là nơi an nghỉ cuối cùng của bà ấy rồi. À đây,
Nó nằm ở cái chỗ này đây. Chỗ này tôi đã từng đi ngang qua để làm nhiệm vụ phụ. Thấy nó nhiều cái chấm mỏ mà không dám vào. Cái khu vực này nó xa phết đấy. Trên đường đi đến đó, tôi thấy nó có mấy cái dấu X này. Chắc là tôi sẽ đi ngang qua mấy cái chỗ này để đào kho báu luôn. Một công đôi việc. Tầm này nó là giai đoạn cuối game rồi. Bọn lính sẽ khả năng là mắc cấp và rất khỏe. Và tôi cũng sẽ cần phải nâng cấp đồ xịn hơn. Tôi có chấm được 2 món đồ ăn mới này. Đó là cà phê sẽ tăng 20 điểm chống chịu trong 30 phút. Và món cá chiên thượng hạng thì sẽ tăng 20 điểm máu trong 30 phút luôn. Nhưng món cá chiên thì nó yêu cầu cần có chanh, thứ mà tôi chưa có vào thời điểm hiện tại. Nếu bạn nào chưa biết tìm chanh ở đâu thì tôi sẽ chỉ cho nha. Các bạn lên trên đảo Foothill, tìm đến mấy cái cây cổ thụ cao này là sẽ tìm được chanh ngay bên dưới nó luôn. Mỗi đảo này sẽ có 1 đến 2 cây như thế. Đảo nhỏ thì chỉ có 1 cây thôi. Còn mấy cái đảo lớn như này thì sẽ có 2 cây này. Cứ đến dưới cái cây đó chắc chắn là sẽ tìm thấy chanh nhá. Trong lúc đi lấy chanh, tôi có tranh thủ đi đào kho báu luôn. Lúc di chuyển sang những cái đảo khác, tôi vô tình phát hiện ra một cái dấu gì đó khá là lạ. Đọc qua thông tin ở trên đó thì nó là cái outpost của hội anh em bờ biển. Chỗ này cũng là cái chỗ mà tôi mua tàu đây. Nhưng lúc tôi mua là mua ở chỗ Tortuga, ở chỗ đó gọi là khu trung tâm mà. Chỗ mấy ông này bây giờ tôi chỉ đang chấm cái tàu 36 súng thôi. Còn lại thì không quan tâm cho lắm. Nhưng cần phải có 4 điểm danh tiếng ở đây thì mới có thể mua được. Mà cũng cần phải có 3k tiền nữa cơ. Còn ông này là lãnh đạo ở khu này. Ông ấy có nhờ tôi làm một vài cái nhiệm vụ phụ. Mấy nhiệm vụ đó lúc này thì không quan trọng lắm rồi. Tham quan cái outpost đó xong, tôi lên đường đi đào kho báu tiếp. Mà con đường tôi đang đi, nó cũng đến được luôn cái chỗ cái đảo Đầm Lầy. Một công đôi việc. Con đảo này nó khá là xa, cho nên là tôi sẽ đặt một cái fast travel ở đây luôn, để có gì quay lại cho nó dễ. Nhưng mà đã đến đây rồi thì vào trong khám phá một chút cũng được. Khu đầm lầy ngập mặn này nó có cái khung cảnh khá là u ám, trông nó cứ kiểu huyền bí kiểu gì ấy. Trong mấy khu đầm lầy như này thì chắc chắn là không thể nào thiếu cá sấu được rồi. Bọn này thì cấp của nó là 11, cũng chỉ ngang ngang tôi thôi. Mà bọn này cũng là nguyên liệu mới để tôi tiếp tục nâng cấp bản thân và tàu thuyền của tôi trong thời điểm hiện tại luôn đấy. Vừa mới nhặt được cái da cá sấu là nó mở khóa luôn cho tôi cái ba lô mới. Đúng thứ mà tôi đang cần vào thời điểm hiện tại luôn anh em ạ. Đang đứng xem đồ thì bị cái thằng bỏ mẹ nào nó nhảy ra nó vả cho một phát. Và một phát mà nửa cây máu luôn mà. Cái bọn xác sống ở khu này nó là vào dạng cao cấp rồi. À đây là kỹ năng của cây kiếm đây. Bọn quái cứ đứng trong phạm vi là sẽ có thể hút máu được bọn nó. Nó không khác gì là một cái món vũ khí dùng để hồi máu miễn phí cả. Càng đi sâu vào trong khu đầm lầy thì tôi gặp càng nhiều thứ dữ. Cá sấu 1 sao đã đành. Đây nó có hẳn luôn 2 sao. Nhìn cái cục máu của nó thôi là đủ biết nó trâu cỡ nào rồi. Bắn chết được một con là không biết tốn bao nhiêu đạn luôn. Mấy cái chỗ này cũng là khu tàn tích để khám phá luôn đấy. Còn ở giữa thì nó có một cái tấm bia đá. Nhưng hiện tại thì tôi chưa đủ điều kiện để đọc được những cái viên đá bên trên đó. Xem chừng cái khu này nó khá là khó nhai. Tôi sẽ cần phải về nhà để chuẩn bị thêm. Ba lô xịn hơn đã mở khóa. Bây giờ tôi đã có thể nâng cấp nó lên để có thêm được 4 ô chứa nữa. Ngoài ra cũng cần phải đổi đồ ăn mới như là cá chiên thượng hạng và cà phê nữa. Thuyền của tôi cũng có đồ búp. Nó có 3 loại này. Một loại là tăng chống chịu sát thương 15% trong 30 phút. Thứ hai là tăng thêm 15% sát thương trong 30 phút. Cái bình thứ ba là tăng 15% nạp đạn nhanh cũng trong 30 phút luôn. Mấy món này trông thế chứ nó có lợi cho tàu phết đấy. Chuẩn bị đồ ăn xong, tôi quay lại khu đầm lầy để khám phá tiếp. Hồi nãy là cá sấu thường, còn đây là cá sấu biến dị này. Lúc giết nó có rớt ra một cái món gỗ mới. Nó được gọi là gỗ nhiễm bệnh. Khả năng trong khu này nó có khu bị nhiễm bệnh rồi. Xong nó lây cho mấy con cá sấu này. Khám phá xong 2 khu đó, đến cái thứ 3 mới là cái tôi cần đến. Khi tiếp cận gần cái tàn tích đó, tôi cẩn thận nhảy lên trên cao cho nó an toàn. Ai ngờ lại có một con gì đó nó phóng dao lên để ám sát tôi. Tôi phải cẩn thận đặt một cái tấm sàn và dựng một cái tấm tường để chắn lại. Con khốn đó nó hòa mình với thiên nhiên, xong lại còn màu đen nữa chứ, không nhìn thấy nó đâu cả. Còn nó thì vẫn có thể nhìn thấy tôi. Nó phóng mấy cái mà bể luôn cái tường. Trong người tôi lại không có đá để làm cái tường đá ấy chứ. Tôi thì dựng tạm một cái tấm tường khác để chắn đỡ cũng được. Mà con này nó trâu vãi đài. Tôi bắn chúng không biết bao nhiêu phát thì nó mới chịu chết. Đánh nhau với mấy con trong khu tàn tích này nó vất vả gì đâu luôn ấy. Và ở trong này thì không có đồng xu Opon đâu, nhưng nó lại có một cái tấm phiến đá cổ gì đó. Khả năng mang về cho ông John thì ông ấy sẽ giải mã được nó đấy. Tôi nhanh chóng mang tấm phiến đá đó về cho ông John, nhân tiện hỏi luôn là cái địa điểm tiếp theo ở đâu. Ông ấy giải mã tấm phiến đá đó nhưng chỉ giải được một phần thôi, vẫn cần phải kiếm thêm vài tấm như thế nữa thì mới có thể giải hết được. Ông ấy đưa thêm cho tôi 4 vị trí của 4 tấm phiến đá tiếp theo. Nó nằm trên một cái hòn đảo ở góc 5 giờ của bản đồ. Tôi nhanh chóng lên đường đến đó luôn. Trên đảo này tôi phát hiện ra một cái mỏ quặng mới, trông nó khá là lạ. Khi đến gần cái khu vực mỏ đó, xung quanh đó nó ngập ngụa một cái khí độc màu tím, trông nó giống với cái màu gỗ nhiễm bệnh mà tôi nhặt được trước đó. Tôi chặt hạ thử một cái cây gỗ xuống thì đúng thật là nó luôn này. Khi tôi bước vào trong cái vùng nhiễm bệnh, nếu như đứng lâu quá thì sẽ bị nhiễm bệnh luôn. Nó sẽ có thời gian để ngấm chứ không phải là một phát dính luôn. Và gỗ này khai thác nó khá là hiếm, mỗi lần chặt được một cây nó chỉ rơi ra 1 đến 2 khúc thôi. Khả năng sẽ dùng để chế tạo một vài cái món vũ khí gì đó rồi. Còn về cái quặng mới, tôi chạy thẳng vào cái khu nhiễm bệnh, cắn răng chịu đựng để khai thác cái cục đá bị oxy hóa này. Mỗi lần khai thác thì nó ra cũng khá là nhiều, nhưng có lẽ là tôi sẽ cần khá là nhiều đấy. Tôi sẽ tranh thủ ở đây khai thác cả 2 loại luôn.
Trong khoảng thời gian đó tôi có kiếm được vài thứ khác, cũng gần kiếm đủ toàn bộ những thứ ở trên cái vùng đất đầm lầy đó rồi. Chỉ còn thiếu 2 món nữa mà không biết nó là cái gì thôi. Tạm thời thì cứ như thế trước đã. Tôi sẽ cần phải về nâng cấp đầu tiếp. Đầu tiên tôi sẽ cần phải chế tạo cái loại đá mới này. Nó là nguyên liệu để làm một cái lò nung xịn mới. Tốc độ nung sẽ nhanh hơn và đặc biệt là có thể nung được cái quặng mới. Nó là kim loại bùn và một loại tinh chất gì đó. Nó được nung từ gỗ nhiễm bệnh đó. Từ tinh chất kỳ lạ đó, nó mở khóa cho tôi một cái loại nhẫn mới, đạn mới và trong đó có một cái khối quặng mới. Nó là quặng nguyền rủa. Cái loại quặng nguyền rủa này chế tạo được nó cũng khá là phức tạp. Phải có kim loại bùn đã được nung kết hợp với cả tinh chất kỳ lạ kèm với độc của mấy con cá sấu bị nhiễm bệnh. Những thứ đó kết hợp lại với nhau thì sẽ ra được cái loại quặng nguyền rủa. Tiếp theo là tôi nâng cấp cái bộ trang sức, nhẫn và dây chuyền mà tôi đang đeo. Một cái là tăng sát thương tầm xa và một cái là tăng sát thương chống chịu. Tôi sẽ nâng nó lên epic luôn để nó cộng được nhiều điểm hơn. Mãi đi khám phá kiếm đồ mà bây giờ tôi mới đến được cái hòn đảo mà tôi cần đến đây. Mấy thằng cầm dao độc, anh em đừng có đứng trực diện với nó nhá. Sát thương nó phóng ra là cực kỳ cao nha. Nó ném cho 2 dao thôi là lên bảng yến số luôn đấy. Cứ đứng sau một cái cây để làm lá chắn giống như tôi này. Bao an toàn mà bao hiệu quả. Nhiệm vụ của tôi đến đây chỉ để lấy mấy cái tấm phiến đá cổ này thôi. Nhưng trong lúc đó tôi có lấy được một cây kiếm khá là ngon. Đòn đánh thường bằng chuột trái, nó sẽ co dấu ấn dịch bệnh lên kẻ địch và cộng dồn tối đa là 8 điểm. Khi tích được điểm dấu ấn đó lên kẻ địch rồi dùng chiêu đánh mạnh bằng chuột giữa, nó sẽ hồi lại được một lượng máu cực kỳ nhiều và sát thương sẽ cực kỳ cao. Vũ khí này gọi là vũ khí bị nguyền rủa đó. Có điều hiện tại thì tôi chưa cần dùng đến nó đâu, nhưng chắc chắn là sau này tôi sẽ cần phải dùng đến nó đấy. Ở đây có một con quái khá là to, tôi nghĩ nó là boss mini luôn đấy. Tốc độ di chuyển của nó thì khá là chậm, đi thì chậm nhưng mà đấm thì đau. Vớ vẩn ăn 2-3 đấm của nó là đi luôn đấy. Điểm yếu của nó là mấy cục mụn cóc trên người, cứ bắn vào đó là nó sẽ bị choáng. Lúc nó chết nó sẽ hút mọi thứ xung quanh, lúc này thì cứ chạy xa ra, chứ không là chết chung với nó luôn đấy. Và khi giết nó sẽ rớt ra mấy cái lá súng. Đây là món đồ khá là xịn, nó dùng để chế tạo mấy cái bình máu xịn đó. Cái đó chỉ có thể kiếm được ở những mấy con có sức mạnh cao thôi, chứ không thể nào mà đi hái được đâu. Ui, bọn thầy ma trong cái tàn tích này nó đánh đau vãi đái. Toàn mấy con cấp 15 thôi, nó vả cho một cái mà nửa cây máu, trông khó chịu vãi chưởng. Sau khi thu thập nốt những cái phiến đá còn lại, tôi quay về đưa nó cho ông John để giải mã nốt. 4 tấm phiến đá lận, cho nên sẽ cần phải chờ một khoảng thời gian để cho ông ấy làm việc. Cũng không mất nhiều thời gian cho lắm, thì ông ấy cũng đã giải xong rồi. Trong đó thì không hề ghi chép về nữ tư tế nào cả, mà nó cũng không liên quan đến Obon. Trong đó chỉ có 2 bộ sưu tập công thức và một cuốn sách của ông thầy thuốc thôi. Ngoài ra thì không có gì liên quan cả. Nhưng ông John có dựa theo mấy cái ký tự đó và viết sẵn ra một cái tờ giấy để tôi có thể đọc hiểu mà không cần phải mang mấy cái phiến đá đó về nữa. Xong thì ông ấy có gắn lên trên bản đồ của tôi một vài cái địa điểm mới, nên là tôi có đặt cái fast travel ở gần đó, chứ không là di chuyển thuyền mệt nghỉ luôn. Trên đường đi đến đó, tôi có phát hiện ra một cái cách farm gỗ khá là hay. Đó là dùng canon của thuyền để farm, bắn thẳng vào mấy cái hàng cây ở bờ biển, rồi bồi thêm vài phát nữa để cho nó rã cây ra. Thế là có ngay một cái đống gỗ mà không cần phải đau tay để chặt. Trong khi đạn canon của thuyền thì nó là vô hạn mà. Và chuyến đi lần này thì không cần phải tìm phiến đá nữa. Tôi được ông John chỉ cho cách đọc rồi. Bây giờ cứ mang cái tờ giấy ông John đưa ra, rồi so sánh ký tự là xong rồi. Mà cái chuyến đi lần này tôi lút được khá là nhiều đồ cổ, khả năng là sẽ có thể đủ tiền để sắm con thuyền 36 súng luôn đấy. Sau khi thu thập nốt những ghi chép còn lại, nó chỉ tôi đến một cái nơi khác, có vẻ như đó cũng là cái địa điểm cuối cùng rồi. Nhưng đồ cổ nhà tôi hiện tại không còn chỗ chứa nữa rồi, tôi cần phải mang chúng đi bán trước đã. Sau khi bán hết cái đống đồ đó, kèm với bán gần 200 đồng vàng, thì số tiền hiện tại của tôi là 6k rưỡi. Ngon rồi, tôi chạy đến chỗ hội anh em bờ biển, đổi điểm danh tiếng của họ lên 4, rồi đầu tư 3k tiền để mua con tàu 36 súng. Sau đó là về nhà gom tài nguyên trong nhà để chế tạo ngay một con. Trong này thì nó sẽ có 3 loại, một loại nhỏ, một loại vừa và một loại to. Số máu sẽ tương đương với cái loại thuyền luôn, nhưng đổi lại thì càng to thì tốc độ càng chậm. Tôi sẽ chế con tàu có tốc độ nhanh nhất bởi vì nó phù hợp với một người chơi như tôi. Con tàu 36 súng này thì sẽ có thể lắp được 2 loại súng, bởi vì con tàu thuyền này nó to, nó có đến 2 tầng súng lận. Tầng dưới súng lớn, tôi sẽ đặt một loại, khi bắn trúng hết 50% thì sẽ kích hoạt hiệu ứng giảm sát thương nhận phải và đối phương sẽ bị vỡ giáp, kèm với một vài hiệu ứng bất lợi trong 25 giây và sẽ được cộng 15% nạp đạn nhanh nữa. Cầu thứ hai thì sẽ có một dòng hỗ trợ thôi, vì tôi không có đủ đồ để nâng cấp. Nó sẽ là bắn trúng kẻ địch thì sẽ được nạp đạn nhanh hơn 30%. Với sự kết hợp của hai cái khẩu súng này thì chắc chắn là nó sẽ bá đạo vô cùng luôn anh em ạ. Chỉ có điều loại tàu này của tôi, máu của nó thì sẽ hơi ít một chút thôi. Đây là chân dung của con tàu mới của tôi. Đây là loại tàu nhỏ nhá. Tàu to thì tôi chưa biết nó to cỡ nào đâu. Đây, mang đi test sức mạnh cho anh em xem luôn. Bắn một phát là 73k sát thương. Tàu địch còn bị dính hiệu ứng nạp đạn chậm và còn bị bể giáp nữa. Rồi cứ bắn trúng được một phát còn được hồi nạp đạn nhanh nữa. Tên này thì thứ gì chịu nổi.
Nó mạnh đến cái mức độ bắn một lần có thể hạ gục được lốp một con thuyền. Quá khủng khiếp. Anh em lấy sách vở ghi chép lại nhá. Đập phá ngoài biển đó chán chê xong, tôi đi đến địa điểm cuối cùng. Nhìn cái khung cảnh này là biết đánh boss rồi. Đồ ăn thức uống thì tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ. Bây giờ có thể vào chiến được luôn. Tôi không do dự mà triệu hồi con boss ra luôn. Nó là một con cóc biến dị siêu to khổng lồ. Sát thương của nó gây ra là cực kỳ lớn. Điểm yếu chính của nó là những cái mụn cóc ở trên người nó đấy. Cứ bắn vào cái mụn cóc của nó là nó sẽ bị vỡ thủ. Lúc bị vỡ thủ thì nó sẽ há mồm ra. Đó cũng là lúc để gây sát thương được nhiều nhất lên cho nó. Ở chế độ khó thì con này nó có 2 dạng nha. Ở dạng 1 thì không khó, nhưng sang dạng 2 thì nó khó hơn. 2 chân của nó sẽ phát sáng và đó cũng là ác mộng cuộc đời luôn. Ở dạng 2 này cho dù máu của tôi nhiều bao nhiêu đi chăng nữa thì cứ ăn một hit của nó là chết. Nó gọi là one hit one kill đó. Rồi từ đó là không biết là tôi gãy bao nhiêu lần trong cái dạng 2 của nó. Elden Ring với cả Wukong nó còn không khó đến cái mức độ này. Sang dạng 2 bất kể chiêu nào của nó cũng có thể one hit được luôn. Dính bãi đờm của nó còn chết cơ mà. Bãi đờm là cái sát thương thấp nhất luôn đấy. Nó bế tắc vô cùng luôn anh em ạ. Tôi chết không biết bao nhiêu mạng ở đó. Cảm thấy chơi không nổi cho nên tôi hạ độ khó xuống bình thường. Ở chế độ bình thường thì nó lại dễ quá. Tôi đánh có một mạng là xong luôn rồi. Và thứ mà tôi thay đổi để đánh con này là dùng cây kiếm bị nguyền rủa để đánh. Công thức đánh này khá là đơn giản. Đánh ở chế độ khó nhất thì cũng được thôi, nhưng mà phải né chuẩn. Còn ở chế độ bình thường thì nó lại dễ quá. Đầu tiên là anh em bắn cho nó bể hết giáp trước. Lúc nó lè lưỡi ra thì chạy ra phía trước đâm liên tục vào lưỡi nó. Đâm cho đến khi nó tích đủ 5 điểm. Rồi đâm 2 phát mạnh nữa là được. Lúc này thì máu có thấp bao nhiêu thì đều sẽ được hồi đầy cây luôn. Lúc đâm thì nhớ để ý thể lực. Hết thể lực là không chạy nổi luôn đấy. Cứ lặp đi lặp lại như thế thôi. Ở chế độ bình thường này thì con boss nó không có dạng 2 và máu của nó không nhiều như ở chế độ khó đâu. Ở chế độ bình thường này thì nó dễ quá rồi. Còn chế độ khó thì tôi chịu nha. Trình độ của tôi chưa đủ để đánh con đấy rồi. Đến đây thì cũng đã hết nội dung rồi anh em ạ. Game thì vẫn đang trong quá trình phát triển. Đánh xong con boss đó thì nhiệm vụ nó ghi là to be continued rồi. Và đến đây thì cũng đã được 100 ngày rồi anh em ạ. Nó còn một phần sau nữa. Đợi khi nào game nó update xong tôi sẽ chơi tiếp cái phần còn lại sau nhá. Đánh giá con game này cũng khá là hay, nhưng để có nhiều nội dung chơi như Sea of Thieves thì nó vẫn chưa đủ đâu. Nội dung con game này chủ yếu là xoay quanh cốt truyện chính, nhưng nó sẽ vui hơn khi chơi với cả bạn bè. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy video này hay thì đừng ngại cho tôi xin một like kèm với một đăng ký giúp tôi đạt được 100.000 sub sớm nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye.